Người này có vượng khí hộ thân, rõ ràng là người lương thiện, vậy mà lại mắc bệnh nan y. Đáng tiếc. Ông nội, ông sao vậy? Ông nội, nhanh lên. Ông nội. Ông nội. Đừng lay nữa ông của các người sẽ thật sự mất mạng đấy. Thằng nhãi danh, thật to gan, dám nguyền rủa ông ta mất mạng. Muội muội, đừng lo, ta sẽ gọi điện thoại cho Ngô thần y, đợi ông ấy đến chắc chắn sẽ chữa khỏi cho ông. Đợi thần y đó đến thì lo nhặt xác ông các người đi. Khoan đã, anh có thể cứu ông tôi. Dĩ nhiên, trên đời này không có bệnh nào tôi không chữa được. Được rồi, chỉ cần anh chữa khỏi cho ông tôi cho anh 10 triệu. Thái độ rất quan trọng. Anh làm gì vậy? Dừng tay. Nếu ông tôi có mệnh hệ gì, tôi sẽ không tha cho anh. Không phân biệt phải trái, không rõ thiện ác, cùng là người một nhà. Mạnh cách của anh kém xa muội muội anh. Dám nguyền rủa tôi, muốn mất mạng sao? Muốn ngủm hả? Chờ đã, ông tỉnh rồi. Thanh không, ta làm sao vậy? Ông, vừa rồi ông lên cơn ngất xỉu, có một người cứu ông. Mau tìm cậu ta đến đây. Dâng hậu lễ, cảm tạ ân nhân cứu mạng ta. Được, con đi chuẩn bị ngay. Khoan đã, ông ơi, thằng nhãi đó chỉ là một tên nghèo hèn, sao có thể chữa bệnh được? Theo con thấy, con vẫn nên gọi cho Ngô thần y, chờ ông ấy đến kiểm tra. Anh đừng có thành kiến với người ta chứ. Ông, con đi chuẩn bị quà cho người ta đây. Nghĩ năm xưa Trấn Quốc Thiên Sư cũng xuất thân tầm thường, đúng là không nên có thành kiến. Thanh không, con mau đi đi. Dạ. Hãy ngoan ngoãn giao Thiên Cơ Đồ đại hạ ra đây. Người nằm mơ là ai? Thiên Cơ Đồ đại hạ là chí bảo của đại hạ ta, Triệu gia ta đời đời kiếp kiếp bảo vệ. Phù tăng nho nhỏ dám khi dễ Triệu gia ta. Linh tê đã về rồi, Triệu gia ta được cứu rồi. Nữ chiến thần đệ nhất đại hạ Triệu Linh tê, lợi hại. Ta vẫn chưa nếm thử mùi vị của nữ chiến thần. Tìm đường ngủm. Diệt vong đi. Nội lực của hắn sao lại đáng sợ như vậy? Nữ chiến thần đại hạ quả nhiên bất phàm. Chỉ tiếc là ta đã đột phá thần cảnh. Đại hạ các ngươi không còn ai là đối thủ của ta nữa. Thiên chiếu đại nhân, xin người đừng giận muội muội tôi, ngực to não nhỏ, xin người đừng chấp nhặt với cô ta. Thiên Cơ Đồ chúng ta giao. Bà nội, bà còn do dự gì nữa, mau giao Thiên Cơ Đồ cho Thiên chiếu đại nhân đi. Cầm miệng, đứa con bất hiếu. Triệu gia ta sao lại sinh ra một đứa dùng ngoại như ngươi? Thiên chiếu đại nhân gì chứ? Triệu gia ta chỉ có người tử trận, không có súc sinh sống. Không uống rượu mời, lại muốn uống rượu phạt. Tiêu diệt sạch Triệu gia. Ngự kiếm Thừa Phong tới, trừ ma giữa đất trời. Bích Hải Triều Sinh Khúc. Trấn Quốc Thiên Sư. Trấn Quốc Thiên Sư đến rồi. Là vị lui địch ngàn dặm, uy chấn toàn cầu, nhất nhân chi hạ vạn nhân chi thượng, Trấn Quốc Thiên Sư. Trấn Quốc Thiên Sư gì chứ? Đừng có giả thần giả quỷ ở đây. Anh em, lên cho ta. Tiểu nhân bị ổi từ đâu tới? Có bản lĩnh thì quay lại đây đối mặt với ta. Chỉ bằng ngươi còn chưa xứng.
Trấn Quốc Thiên Sư chỉ một cái búng tay đã diệt cường giả thân cảnh rồi. Tổ tôn Triệu gia chúng tôi bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Cảm tạ ân cứu mạng của Trấn Quốc Thiên Sư. Ngày mai là thọ thất tuần của lão thân, tha thiết mời Trấn Quốc Thiên Sư đến dự, cho lão thân một cơ hội báo ân. Đến dự tiệc thì không cần đâu. Nếu người thật sự muốn báo ân thì cho Ngụy gia Ngụy Tâm Nghi một cơ hội đi. Lão thân hiểu rồi. Trong tiệc thọ ngày mai, ta sẽ đem hợp đồng trang viên Hồ Bắc trị giá 100 tỷ tặng cho Ngụy Tâm Nghi. Bà nội, Ngụy gia này từ bao giờ mà ôm được cái đùi của Trấn Quốc Thiên Sư vậy? Cầm miệng, dám vọng nghị. Trấn Quốc Thiên Sư, Linh Tê, Hàn đại thiếu của Hàn gia, hào tộc đệ nhất thượng kinh. Hàn đại thiếu nhiều lần cầu hôn con. Trong tiệc thọ ngày mai, ta sẽ định luôn hôn sự của hai đứa. Bà nội, con không muốn gả cho Hàn U Minh. Hắn ta là tên biến thái. Này, Triệu gia ta gặp đại nạn, cần phải có ngoại viện mạnh mẽ để hỗ trợ mới có thể giữ được địa vị gia tộc đệ nhất Long Giang. Nếu con không muốn, Triệu gia ta chắc chắn sẽ vạn kiếp bất phục. Chỉ có Trấn Quốc Thiên Sư đại anh hùng như vậy mới xứng với ta, Triệu Linh Tê. Những người khác ta không gả cho ai hết. Tôi là Triệu Linh Tê, nữ chiến thần đệ nhất đại hạ. Anh đã chuẩn bị kết hôn với tôi chưa? Kết hôn với cô? Không được, tôi không làm được. Anh dám từ chối tôi? Anh có biết tôi không chỉ là nữ chiến thần đệ nhất đại hạ, nắm trong tay 10 vạn binh mã, mà còn là người của gia tộc đệ nhất Long Giang, tài sản nghìn tỷ, danh gia vọng tộc. Anh dựa vào đâu mà từ chối tôi? Chẳng lẽ địa vị của anh cao hơn tôi? Nữ chiến thần đệ nhất đại hạ thì đã sao? Không phải vẫn cần dựa vào tôi sao? Anh lẩm bẩm cái gì đấy? Không có. Ý tôi là tôi chẳng có thân phận gì, không nhà, không xe, không bối cảnh. Mỗi tháng chỉ có 1.000 đồng tiền tiêu vặt. Quan trọng nhất là tôi đã kết hôn rồi. Cái gì? Anh đã kết hôn rồi? Vậy anh xem mắt với tôi làm gì? Ai nói tôi đến xem mắt? Tôi và vợ tôi đến đây hẹn hò. Xin lỗi anh, nhầm rồi. Xin lỗi. Đứng lại. Người đẹp, chiêu này ác thật đấy. Không phải, đồ lưu manh, anh muốn ăn đòn hả? Người đẹp, đừng hiểu lầm. Tôi thấy ấn đường của nàng đen gì, Mạnh Phạm tiểu nhân, nàng thật sự có điểm đại hung. Cho nên lát nữa nàng ngàn vạn lần đừng lái xe, nếu không, nhiều nhất 5 phút nữa chắc chắn sẽ có điểm tai họa đổ máu. Anh dám nguyền rủa tôi, anh có tin hay không? Tôi đánh cho anh răng rơi đầy đất. Ta không nguyền rủa nàng. Thôi được rồi, nếu đã là người của Triệu gia, cái này nhận lấy. 5 phút sau, nàng nhất định sẽ quay lại cảm tạ ta. Không nói với nàng nữa, ta phải đi hẹn hò rồi. Vợ, cầm miệng, không cho phép tên phế vật nhà cậu gọi Tâm Nghi nhà tôi là vợ. Thì ra là vị ở rể vô dụng nổi tiếng toàn thành của Ngụy gia. Nếu dám lừa tôi sẽ bắt anh nuốt ngay trước mặt tôi. Vợ, nàng hẹn ta đến đây không phải để chúc mừng hợp đồng 100 tỷ, mà là để chúng ta hẹn hò riêng phải không? Sao chẳng biết chuyện hợp đồng 100 tỷ? Thôi, nếu như chàng đã biết rồi, ta cũng không vòng vo nữa. Lăng Vân, chúng ta ly hôn đi. Cái gì? Nàng muốn ly hôn với ta? Đúng vậy. Bây giờ Tâm Nghi nhà ta vừa mới được Long Giang đệ nhất gia tộc Triệu gia để mắt tới, đạt được đơn hàng 100 tỷ, sắp sửa bước chân vào hàng ngũ thế gia nhất lưu, bay lên cành cao biến thành phượng hoàng rồi. Còn cậu, Lăng Vân, cậu vẫn như 3 năm trước lúc mới tới ở rể, chẳng có chút tiến bộ nào, giống như con cá bùn trong cống rãnh vậy. Sao cậu có thể xứng với phượng hoàng chân chính nhà chúng ta? Biết điều thì
mau ký vào đơn ly hôn cho ta. Cô ấy là Phượng Hoàng, ta là cá bùn. Sao nào? Cậu có ý kiến gì sao? Tâm Nghi nhà ta tiếp quản Ngụy gia chỉ vỏn vẹn 3 năm đã dẫn dắt Ngụy thị tập đoàn lên sàn thành công. Còn cậu, vô công rồi nghề, không cầu tiến. Ngoài giặt giũ nấu cơm ra, cậu còn biết làm gì? Vợ, ta chỉ muốn hỏi, trong lòng nàng nghĩ thế nào? Ta biết, Lăng Vân ly hôn với ta, chàng nhất thời khó chấp nhận. Nhưng chàng phải cố gắng bước ra khỏi bóng tối của ly hôn. Ta là Ngụy Tâm Nghi, chỉ có thể che chở cho chàng nhất thời, không thể che chở cả đời. Ký đơn ly hôn đi. Ở đây có 1 triệu, là tiền bồi thường ly hôn cho chàng. Một triệu. Ngụy Tâm Nghi, nàng có biết nàng chỉ trong vòng 3 năm ngắn ngủi đã đưa Ngụy thị tập đoàn lên sàn. Đằng sau tất cả chuyện này đều là ta âm thầm giúp đỡ. Ngay cả hợp đồng 100 tỷ lần này cũng là ta giúp nàng giành được. 3 năm giữa đôi ta, tình cảm 3 năm này chỉ đáng giá 1 triệu này thôi sao? Lăng Vân, chàng thật ngây thơ. Chàng nghĩ rằng phỉ báng và nhận vơ công trạng của ta liền có thể nâng cao đẳng cấp sống của chàng sao? Xét tình nghĩa vợ chồng 3 năm của chúng ta, ta sẽ cho chàng thêm 1 triệu nữa, đủ cho chàng sống ở một thành phố nhỏ, an an ổn ổn cả đời rồi. Tâm Nghi, con quá lương thiện rồi. Theo ta thấy, con không nên cho tên nhóc này 1 đồng nào cả. Đơn hàng 100 tỷ này rõ ràng là do Lý Văn Kiệt, Lý Thiếu thúc đẩy. Liên quan gì đến tên nhóc này chứ? Chẳng có gì cả. Lý Văn Kiệt, hợp đồng 100 tỷ, hắn ta cũng xứng sao? Hắn, Lý Văn Kiệt, e là ngay cả cửa Triệu gia cũng không vào được. Tôi không xứng, chẳng lẽ anh xứng sao? Tâm Nghi, đây là hoa hồng Juliet ta vận chuyển từ Anh Quốc bằng đường hàng không, trị giá 10 triệu, tượng trưng cho tình yêu và lòng trung thủy, tặng nàng. Cảm ơn Lý Thiếu. Thấy chưa, tên nhóc, người ta, Lý Thiếu, một bó hoa hồng cũng trị giá 10 triệu. Còn cậu, cả đời này có lẽ cũng chẳng mua nổi một cành. Cậu lấy đâu ra gan hùng mà dám phỉ báng Lý Thiếu? Còn 3 phút nữa, Thiên Kim Triệu gia Triệu Linh Tê sẽ quay lại. Tôi có phỉ báng Lý Văn Kiệt hay không, các người tự hỏi sẽ rõ. Suýt chút nữa thì đụng chúng rồi. Tên lưu manh đó nói là sự thật. Ngọc bội vỡ rồi. Đây là dấu hiệu đã có hiệu lực. Chẳng lẽ thật sự là hắn đã cứu ta sao? Cái gì? Chàng nói nữ chiến thần đệ nhất đại hạ Triệu Linh Tê sắp đến sao? Cô ấy là thần tượng của ta. Ta phải nhanh chóng đi trang điểm lại. Tâm Nghi, đừng vội. Nàng sẽ không thật sự tin lời tên này chứ? Đúng vậy, Tâm Nghi, đừng để bị tên phế vật này lừa. Hắn ta là cái thá gì chứ? Sao hắn ta có thể biết hành tung của Linh Tê chiến thần? Đúng vậy, Tâm Nghi, nàng sẽ thật sự tin hắn ta quen biết Linh Tê chiến thần chứ? Vậy chi bằng tin ta là người giàu nhất thế giới còn hơn. Ta biết nàng thích Linh Tê chiến thần. Vậy thì tối nay tiệc mừng thọ của Triệu lão thái quân, ta sẽ dẫn nàng đi gặp Linh Tê chiến thần. Vậy thì tốt quá, cảm ơn Lý Thiếu. Lăng Vân, sao giờ chàng lời nói dối nào cũng thốt ra được vậy? Trước là nhận vơ công trạng của Lý Thiếu, sau lại nói dối là quen biết nữ chiến thần đệ nhất đại hạ. Chàng quá làm ta thất vọng. Nhìn Lý Thiếu kìa, hắn mới là người thật lòng thật dạ làm việc. Ta mạo nhận, ta nói dối. Ngụy Tâm Nghi, nàng tỉnh táo lại đi. Ta mới là chồng nàng. Nàng tình nguyện tin tưởng một người ngoài nói cũng không tin ta. Tâm Nghi, ta hỏi nàng, 3 năm nay nàng có từng thật lòng yêu ta? Tâm Nghi, đom đóm sao sánh cùng trăng sáng, làm sao có thể sánh vai? Tên phế vật này
Ta khuyên cậu nên biết điều, mau ký vào đơn ly hôn đi. Đừng cản trở ta theo đuổi Tâm Nghi. Hóa ra là đã tìm được đối tượng mới rồi sao? Vậy nàng nói những lời đường hoàng đó làm gì? Lăng Vân, chàng không cần nói những lời này để kích thích ta. Ta và Lý Thiếu chỉ là quan hệ bạn bè bình thường. Nhưng hắn có một câu nói rất đúng. Đom đóm so sánh cùng trăng sáng, chàng và ta đã khác nhau một trời một vực. Ký đi, giữ lại chút thể diện cho mọi người. Được. Đây chính là cách nàng cho ta thể diện sao? Nói hay lắm. Nàng và ta quả thật như đom đóm và trăng sáng. Chỉ là nàng căn bản không phân biệt được ai là trăng sáng, mà ai mới là đom đóm. Chữ đã ký rồi. Từ nay về sau, nàng và ta đường ai nấy đi. Ngụy Tâm Nghi, hy vọng nàng đừng hối hận. Lăng Vân, điều ta hối hận nhất chính là đã không ly hôn với chàng sớm hơn. Tâm Nghi, chúng ta đi. Cô đã về từ lâu rồi đúng không? Tại sao không xuất hiện sớm hơn? Xuất hiện sớm chẳng phải là không được xem cảnh ly hôn đặc sắc này sao? Đáng thương. Đi, đi kết hôn. Tôi thật không ngờ cô thân là linh tê chiến thần, vậy mà gặp đại một người trên đường cũng cưới sao? Tôi không phải loại người gặp ai cũng cưới. Lăng Vân, tuy tôi không biết tại sao anh cam tâm làm rể hiền, trở thành kẻ vô dụng trong mắt người khác, nhưng anh nhất định là một người có năng lực, nếu không cũng không thể nào cứu tôi khỏi vụ tai nạn xe hơi được. Nếu anh muốn, tôi có thể cho anh cơ hội để anh tham gia tiệc mừng thọ bà nội tôi tối nay, làm quen với nhiều người thành đạt, từ đó bước lên con đường thành công. Thành công thì không cần. Anh muốn ăn bám đến bao giờ? Tối nay vợ cũ của anh cũng sẽ tham gia. Chỉ cần anh có chút chí tiến thủ, anh hãy đi tham gia cho tôi. Chuyện của cô ta thì liên quan gì đến tôi? Anh đứng lại đó cho tôi. Tôi còn mời cả trưởng ấn chân nhân của Thiên Sư Phủ, Hồng Thiên Sư. Tối nay ông ấy cũng sẽ đến với thọ yến của bà. Nếu anh đã biết xem tướng và thuật phù lục, nếu có thể lọt vào pháp nhãn của Hồng Thiên Sư vào Thiên Sư Phủ, cho dù không thể trở thành trấn quốc thiên sư, dưới một người trên vạn người cũng có thể đạt được sự nghiệp. Hồng Thiên Sư, cháu chắt của ta, quả thật đã lâu không gặp. Được, tôi sẽ đi. Người này sao lại tới đây? Lăng Vân, sao anh lại tới đây? Còn cần phải nói sao? Chắc chắn là biết con ở đây, cố ý trà trộn vào để đeo bám con chứ gì. Các người tới được, tại sao tôi lại không tới được? Anh là thân phận gì mà cũng xứng so sánh với chúng ta? Vậy anh nói cho tôi biết, các người lại là thân phận gì? Vậy thì nghe cho kỹ đây. Lý thiếu gia là con trưởng đích tôn của Lý gia, một trong những thế gia hàng đầu Long Giang. Vừa rồi lại giúp con gái ta giành được hợp đồng 100 tỷ của Triệu gia. Mà hợp tác với Triệu gia càng có nghĩa là Ngụy gia chúng ta đã đặt nửa bàn chân vào giới thượng lưu Long Giang rồi. Lăng Vân, cậu một tên ăn bám phế vật ở rể, có thể so với chúng ta sao? Thứ nhất, hợp đồng 100 tỷ đó là do tôi ra lệnh cho Triệu gia đưa. Thứ hai, ai cho các người lá gan lớn như vậy, mới chỉ đặt được nửa bàn chân vào giới thượng lưu mà đã dám ngông cuồng như thế? Vậy nếu tôi nói cho các người biết tôi chính là ông trời của giới thượng lưu, thì tất cả các người chẳng phải là phải nằm sấp xuống đất nói chuyện với tôi sao? Cái gì? Cậu nói cậu là ông trời của giới thượng lưu, còn nói cậu có thể ra lệnh cho Triệu gia. Lăng Vân, trong những dịp danh gia vọng tộc tụ tập như thế này mà cậu dám nói những lời ngông cuồng như vậy, cậu không sợ bị mất mạng sao? Mẹ, người này là ai vậy? Trong tiệc mừng thọ của Triệu lão thái quân mà lại nói những lời ngạo mạn như vậy, chẳng muốn sống nữa rồi. Tôi đã nghe nói từ lâu Ngụy gia có một tên phế vật ở rể. Hôm nay gặp mặt Trần gia chủ Trần gia, quả nhiên danh bất hư truyền, không phân biệt trường hợp.
Dương gia chủ Dương gia. Khoác lác. Đúng là tự tìm đường mất mạng. Lăng Vân đang nói bậy bạ gì đó. Còn không mau xin lỗi Trần gia chủ và Dương gia chủ đi. Nếu không tôi cũng không bảo vệ được anh đâu. Cô bảo tôi xin lỗi bọn họ. Hai người các ngươi xứng sao, nhóc con. Cậu có biết đạo lý họa từ miệng mà ra không? Trần huynh, tôi thấy anh quá lương thiện rồi. Loại tiểu bối ăn nói hàm hồ này thì phải tát 300 cái, dạy dỗ cho ra trò. Nếu không, sớm muộn gì cũng là đường mất mạng. Hai vị gia chủ, xin lỗi. Lăng Vân hắn chưa từng thấy trường hợp lớn thế này, nhất thời lỡ lời. Tôi thay mặt hắn xin lỗi hai vị, mong hai vị thứ lỗi. Đã có Ngụy tiểu thư cầu xin, vậy chúng ta sẽ nể mặt Triệu gia, cho hắn một cơ hội. Chỉ cần hắn quỳ xuống đất lại ta 3 cái thật kêu, rồi tự tát 10 cái vào mặt, sau đó cút khỏi yến tiệc. Chuyện này ta sẽ không truy cứu nữa. Trần huynh, huynh thấy thế nào? Hôm nay là tiệc thọ của Triệu lão thái quân, không nên thấy máu. Xử lý như vậy rất tốt. Lăng Vân, mau lại đây quỳ xuống. Xin lỗi hai vị. Xin lỗi hai người họ sao? Tôi đã nói từ lâu rồi, hai người bọn họ không xứng. Cho dù là linh tê chiến thần, bản thân tôi ở đây cũng không xứng để tôi xin lỗi. Lăng Vân, anh thật to gan. Trước đây tôi sao lại không phát hiện ra anh lại gan dạ đến thế. Vừa mới đắc tội với hai vị gia chủ, lại đắc tội với linh tê chiến thần. Anh vội vã xuống gặp Diêm Vương đến vậy sao? Lăng Vân, anh im miệng cho tôi. Anh hôm nay thật sự muốn mất mạng ở đây sao? Lý Thiếu, tôi biết anh giao thiệp rộng, anh có thể giúp Lăng Vân xin tha cho anh ấy được không? Tâm Nghi, chuyện này cô bảo tôi giúp thế nào? Lăng Vân hôm nay đại náo tiệc thọ của Triệu lão thái quân, còn sỉ nhục Triệu gia và linh tê chiến thần, đã không còn đường sống rồi. Đợi lát nữa linh tê chiến thần đến, tránh xa người này ra, kẻo máu của hắn văng vào người cô. Tâm Nghi, Lăng Vân là hắn tự mình chuốc lấy, con đừng có thay hắn cầu xin nữa. Vạn nhất linh tê chiến thần trách tội xuống, Ngụy gia chúng ta cũng không chịu nổi đâu. Hai vị gia chủ, nhà chúng tôi Tâm Nghi đã ly hôn với tên phế vật này rồi. Xin hai vị ngàn vạn lần đừng liên lụy đến Ngụy gia chúng tôi. Yên tâm, đã là Ngụy gia các người biết điều, chúng tôi những người thuộc dòng dõi danh gia vọng tộc cũng là người biết lý lẽ, sẽ không liên lụy đến các người đâu. Tên tiểu tử kia lúc trước cậu chế nhạo chúng ta tứ đại gia tộc, chúng ta có thể tha cho cậu, nhưng cậu ngàn lần vạn lần không nên ăn nói ngông cuồng, sỉ nhục linh tê chiến thần của ta. Cô ấy chính là thể diện của Long Giang chúng ta. Hôm nay ta thay mặt cho giới quyền quý danh lưu của Long Giang ban cho cậu tội tử. Ông đại diện cho giới quyền quý danh lưu của Long Giang. Ông đã hỏi qua họ chưa? Sỉ nhục linh tê chiến thần chính là đánh vào mặt giới quyền quý danh lưu của Long Giang chúng ta. Trần gia ta ủng hộ quyết định của Dương gia chủ. Nghe thấy chưa? Lăng Vân, hiện giờ cả Trần và Dương gia chủ đều tuyên án tử cho anh. Anh nghĩ hôm nay anh có thể thoát khỏi nơi này sao? Đúng vậy, ai dám sỉ nhục linh tê chiến thần chính là đối đầu với Hà gia ta. Ta ủng hộ ban cho Lăng Vân tội tử. Diệp gia ta cũng vậy, ban cho Lăng Vân tội tử. Tôi xem ai dám. Người đẹp, cô là ai? Có tư cách gì chất vấn chúng tôi? Ở đây có nhiều người quyền quý, quyết định như vậy chẳng phải rõ ràng rồi sao? Theo ta thấy, cô ta chính là tiểu hồ ly tinh, được tên phế vật Lăng Vân này bao nuôi bên ngoài bằng tiền của Tâm Nghi nhà chúng ta thôi. Con gái, vừa rồi con còn cầu xin cho hắn ta đã sớm câu dẫn những người phụ nữ khác rồi. Lăng Vân, tôi thật sự nhìn lầm cậu rồi. Trước đây tôi còn thấy có lỗi với anh, cho anh 1 triệu để bồi thường. Bây giờ xem ra anh căn bản không xứng với cảm giác tội lỗi trong lòng tôi. Nếu tôi nói tôi và Triệu tiểu thư hôm nay là lần đầu gặp mặt, cô có tin không? Lăng tiên sinh, đừng khách sáo như vậy. Chúng ta vừa mới đăng ký kết hôn, là vợ chồng hợp pháp. Tôi hiểu rồi. Cô gái này xinh đẹp như vậy, sao có thể lần đầu gặp mặt đã kết hôn với người đàn ông này chứ? Chắc chắn là anh đã trộm tiền của Ngụy gia để bao nuôi tình nhân bên ngoài. Ly hôn xong là vội vã đưa cô ta lên làm chính thất rồi.
Anh đúng là háo sắc. Cầm miệng. Dương gia chủ, ông đánh tôi làm gì? Người phụ nữ này dám công khai chất vấn quyết định của hai vị đây. Tôi là đang bênh vực cho hai vị. Bênh vực cái con khỉ. Cậu muốn mất mạng thì đừng có kéo chúng tôi theo. Các người đánh tôi làm gì? Là cô ta gây rối. Đúng vậy, Dương gia chủ. Lý thiếu gia cũng chỉ là vì muốn bảo vệ uy nghiêm của hai vị, bảo vệ uy nghiêm của chúng ta. Các người có biết cô ta là ai không? Cô ta chẳng phải là tình nhân được tên Lăng Vân này bao nuôi bằng tiền sao? Còn có thể là thân phận gì nữa? Các vị cũng nghĩ như vậy sao? Hai vị gia chủ, xin thứ lỗi đã để hai vị chê cười. Vị này là chồng cũ của tôi. Anh ta chỉ là một người nội trợ, bình thường ngoài giặt giũ nấu cơm ra, cái gì cũng không biết làm. Anh ta không thể quen biết nhân vật lớn nào đâu. Mong hai vị gia chủ nể mặt Triệu gia và Ngụy gia chúng tôi, tha cho bọn họ một con đường sống, đuổi bọn họ ra ngoài là được. Tâm Nghi, con đang nói bậy bạ gì vậy? Không thấy hai vị gia chủ đều đã tức giận rồi sao? Sao con còn nói đỡ cho anh ta? Hai vị gia chủ, những gì con gái tôi vừa nói toàn là lời nhảm nhí, mọi người đừng để tâm. Chúng tôi bây giờ với Lăng Vân không còn bất kỳ quan hệ nào nữa. Mọi người muốn xử lý hai kẻ phá rối hội trường này thế nào đều được, không cần để mặt chúng tôi. Vậy sao? Tôi thấy Ngụy gia các người thật sự là có mắt như mù vậy. Thật không biết Triệu gia nhìn chúng các người điểm nào mà lại giao dự án 100 tỷ cho các người. Trần gia chủ, ông nói vậy là có ý gì? Chúng tôi đã làm sai điều gì sao? Sai? Các người có biết cô ấy chính là người mà các người gọi là Triệu gia thiên kim, nữ chiến thần số 1 đại hạ, Triệu Linh Tê. Chuyện này sao có thể như vậy được? Cái gì? Gã Lăng Vân này làm sao câu được Linh Tê chiến thần chứ? Không ngờ người mà tôi luôn coi là thần tượng Linh Tê chiến thần lại đang đứng trước mặt tôi, mà tôi lại không nhận ra. Lý Văn Kiệt phải không? Tôi nhớ anh đã nói là anh đã giúp Ngụy gia giành được hợp đồng 100 tỷ. Sao Linh Tê chiến thần ở đây mà anh lại không nhận ra? Tôi chưa từng gặp Linh Tê chiến thần, nhưng tôi đã gặp anh trai cô ấy, Triệu gia đại thiếu Triệu Nhất Minh. Thật sao? Ngụy Tâm Nghi, tôi đã nói với cô rồi, tên Lý Văn Kiệt này còn chưa bước vào được cửa Triệu gia. Bây giờ cô tin chưa? Lăng Vân dựa hơi Triệu gia thiên kim, Linh Tê chiến thần. Anh rất đắc ý phải không? Anh thật sự nghĩ rằng dựa vào đàn bà để leo lên là chuyện vẻ vang lắm sao? Khi nào anh mới hiểu được là một người đàn ông phải có chí lớn như mây trời, mang trong mình năng lực phi thường như Trấn Quốc Thiên Sư, bằng sức mình một bước lên mây mới là thật sự mạnh mẽ. Còn anh chỉ có hư danh, lại chỉ biết dựa dẫm đàn bà. Cho dù anh có đứng cao đến đâu, tôi cũng chẳng coi ra gì. Hóa ra cô lại nhìn tôi như vậy. Ngụy Tâm Nghi phải không? Trần Thúc nói Ngụy gia các người có mắt như mù quả thật không sai. Bởi vì ngay cả người chồng đã kết hôn 3 năm ngày đêm bên cạnh mà cô cũng không hiểu. Cô, nếu Ngụy Tâm Nghi cô không trân trọng, vậy tôi, Triệu Linh Tê sẽ nhận lấy. Tôi, nữ chiến thần số 1 đại hạ, Triệu Linh Tê, xin tuyên bố, ta Triệu Linh Tê, ta cũng sẽ kết hôn cùng Lăng Vân. Trời xanh xe duyên, đất dày làm xính, trời đất chứng giám. Thiên sư, tiếng sấm sét bất ngờ này và tiếng chuông là vì sao? Sấm sét giữa ban ngày, chuông vang như sấm. Đây là trời đất cùng chúc mừng đấy. Trong thiên hạ hiện nay, có thể kinh động đến thiên đạo này chỉ có duy nhất một người, là sư thúc tổ của tôi, Trấn Quốc Thiên Sư. Xem ra đây là có chuyện tốt sắp xảy ra rồi.
Tức là Trấn Quốc Thiên Sư có hỷ sự, tôi phải nhanh chóng chuẩn bị lễ mừng mới đúng chứ. Xem ra Trấn Quốc Thiên Sư đại hạ chúng ta lần này đã tìm được ý chung. Tu hành tứ đại pháp tắc, địa pháp tài lữ đều đủ cả. Sắp sửa lên một tầng cao mới rồi. Đại trưởng lão, ngươi đây là sợ rồi sao? Chỉ cần phá được đạo tâm của tên tiểu tử Lăng Vân kia, rồi lại có được thiên cơ đồ của đại hạ, vị trí Trấn Quốc Thiên Sư này ta Tần Bá Xuyên cũng có thể ngồi được. Đồ đệ của ta Hàn U Minh đã xuất động. Bát Kỳ, tiếp theo là xem ngươi thể hiện rồi. Triệu Nhất Minh, đến lượt ngươi ra tay rồi. Bằng mọi giá phải phá hoại hôn sự của muội muội ngươi. Thế mà lại có thể khiến trời đất cùng chúc mừng. Xem ra nữ nhân này không chỉ thành ý 10 phần, mà còn được thiên đạo công nhận. Sau này tu luyện nhất định sẽ tiến bộ thần tốc. Linh Tê Chiến Thần, cô chẳng phải đã có hôn ước với Hàn đại thiếu Hàn ra sao? Sao đột nhiên lại gả cho người đàn ông này rồi? Đúng vậy, Linh Tê, Hàn gia đó là gia tộc đệ nhất thượng kinh. Cô đột nhiên hủy bỏ hôn ước với Hàn đại thiếu, việc này có chút không ổn đâu. Tôi kính trọng hai vị là trưởng bối, nên mới gọi hai vị một tiếng thúc thúc. Nhưng hai vị dựa vào tuổi tác mà can thiệp vào hôn nhân của tôi thì không được. Hơn nữa tôi, Triệu Linh Tê, là do quốc chủ đích thân phong làm nữ chiến thần đệ nhất đại hạ. Hôm nay dù bất kể ai đến, hôn lễ này tôi nhất định phải cử hành. Vậy sao? Triệu Linh Tê, cô cố chấp như vậy, không màng sống còn của Triệu gia, chẳng lẽ không sợ bà nội tức giận sao? Bái kiến Triệu thiếu. Bái kiến Triệu thiếu, anh chính là người muội muội tôi muốn gả cho. Chính là tôi. Anh có biết thân phận muội muội tôi không? Nữ chiến thần đệ nhất đại hạ. Nếu đã biết, anh dựa vào cái gì mà cưới nàng? Chính là dựa vào sấm sét giữa ban ngày vừa rồi. Chính là trời đất cùng chúc mừng, mừng hôn lễ cho hai chúng ta. Trời đất cùng chúc mừng. Cái gì mà trời đất cùng chúc mừng chứ? Triệu huynh, đừng để bị tên tiểu tử này lừa gạt. Hắn ta chính là một tên bị ruồng bỏ, chó nhà có tang. Đừng nói là muội muội anh, Linh Tê Chiến Thần, ngay cả con lợn nái trong chuồng lợn hắn cũng không xứng. Muốn ngủm hả, Triệu Linh Tê? Ta là anh trai của muội, muốn nhắc nhở muội, hôn ước với Hàn đại thiếu không phải muội nói hủy là có thể hủy được. Trong mắt muội còn có ta là ca không. Xin lỗi, hôm qua Triệu gia ta suýt nữa gặp đại nạn. Vào thời khắc mấu chốt, huynh lại muốn bán nước cầu vinh. Từ khoảnh khắc đó, trong mắt ta không còn coi huynh là ca nữa. Bán nước cầu vinh, Triệu gia suýt nữa gặp đại nạn. Đây lại là chuyện gì vậy? Tất cả im miệng cho ta. Linh Tê, muội đang nói bậy bạ gì vậy? Hôm qua tình thế cấp bách, Trấn Quốc Thiên Sư giá lâm Triệu gia ta vì bảo toàn Triệu gia, nhất thời lỡ lời. Muội không cần phải cứ bám lấy điểm này mà nói cái gì. Triệu thiếu gia, vừa rồi ngài nói Trấn Quốc Thiên Sư đêm qua giá lâm Triệu gia các ngài. Đúng vậy, mọi người đều biết Triệu gia ta đời đời trung liệt, vì đại hạ bảo vệ quốc bảo, thiên cơ đồ của đại hạ. Nay có kẻ xấu được kích, thời khắc mấu chốt, Trấn Quốc Thiên Sư giá lâm Triệu gia, lấy mạng kẻ xấu, bảo vệ quốc bảo và ca ngợi Triệu gia ta có công bảo vệ quốc bảo. Triệu gia lại có cơ duyên như vậy, thật là trong cái rủi có cái may, được Trấn Quốc Thiên Sư để mắt tới. Triệu gia này e rằng sắp sửa bay lên trời rồi. 5 năm trước Linh Tê Chiến Thần nổi lên, nay lại được Trấn Quốc Thiên Sư yêu ái, e rằng sắp sửa vượt khỏi Long Giang, lọt vào top 10 đại gia tộc toàn quốc. Triệu huynh, Lý gia ta nguyện đi theo Triệu huynh, mong Triệu huynh giúp đỡ. Được, chỉ cần các người đủ thành ý, tự nhiên ta sẽ không bạc đãi các người. Điều này ta hiểu. Lý gia ta nguyện dâng lên một nửa gia sản, mừng thọ Triệu lão thái quân. Hạ gia ta cũng nguyện dâng lên một nửa gia sản, mừng thọ Triệu lão thái quân. Triệu Nhất Minh, huynh đủ rồi đấy. Huynh dám mượn uy danh của Trấn Quốc Thiên Sư lợi dụng cơ hội để vơ vét. Huynh không sợ đại nhân trách tội xuống sao?
Linh tê chiến thần, lời cô vừa nói là ý gì vậy? Chẳng lẽ Triệu Nhất Minh nói là giả? Mạo danh trấn quốc thiên sư, đó là tội tử đấy. Thiên sư trấn quốc là trụ cột của quốc gia, bảo vệ bờ cõi an dân, trấn nhiếp ngoại địch, hộ quốc an dân đại hạ, cùng quốc chủ đồng tôn. Há có thể dung thứ cho lũ tiểu nhân mạo danh uy danh của ngài mà mưu cầu lợi ích cho bản thân? Thiên sư trấn quốc đâu phải là tên du côn đồi bại. Chẳng lẽ chỉ dùng danh hiệu của ngài ấy một chút mà phải lấy mạng người ta sao? Im miệng. Lăng Vân, dù chàng là phu quân của thiếp, thiếp cũng không thể dung thứ cho chàng phỉ báng thiên sư trấn quốc như vậy. Lăng Vân, đừng dùng cái nhìn nông cạn và tâm tính của chàng để phỏng đoán về thiên sư trấn quốc đại nhân. Được rồi, tôi không nói nữa, tôi im miệng. Tất cả im lặng cho ta. Ta biết. Triệu gia ta. Được, thiên sư trấn quốc tán thưởng. Sắp sửa bay lên trời cao. Mọi người khó tránh khỏi việc không tin. Nhưng mà ta có thể chứng minh. Chứng minh thế nào? Chẳng lẽ Triệu thiếu gia có thể mời được thiên sư trấn quốc giá lâm hiện trường sao? Thiên sư trấn quốc đại nhân tiêu giao thiên hạ, tùy tính tự tại, há phải là người mà Triệu gia ta có thể mời đến hiện trường được. Nhưng mà tiệc mừng thọ hôm nay còn có một nhân vật lớn khác sẽ đến dự. Người này vô cùng mạnh mẽ trên toàn cõi đại hạ, chỉ đứng sau quốc chủ, thiên sư trấn quốc và vài vị các lão, nắm giữ thương hội đại hạ hàng chục năm, có thể nói là giàu có địch quốc, vạn người kính ngưỡng, nắm giữ thương giới. Chẳng lẽ là Thiên Long Thương hội? Đúng vậy, chính là người của Thiên Long Thương hội. Ghế chủ tọa này chính là được đặt ra cho người của Thiên Long Thương hội đấy. Thiên Long Thương hội giá lâm Long Giang, ta lại không hề hay biết. Hoàn toàn bị Triệu gia bỏ xa rồi. Xem ra nội các Long Giang khóa này chắc chắn thuộc về Triệu gia rồi. Bây giờ chủ nhân của Long Giang vẫn là tổng đốc Long Tứ Hải. Nhất Minh huynh khiêm tốn quá. Long Tứ Hải 3 năm trước được điều đến Long Giang, vốn đã có nền móng nông cạn, thì làm sao có thể được thiên sư trấn quốc tán thưởng, lại còn kết giao sánh bằng với Triệu gia của Thiên Long Thương hội được chứ? Đúng vậy, Triệu huynh, huynh đừng khiêm tốn nữa. Lý gia ta nguyện hết lòng ủng hộ Triệu gia. Ngụy gia ta hết lòng ủng hộ Triệu gia. Tốt, đây là thiên kim Ngụy gia sao? Quả nhiên là tài hoa xuất chúng, sắc đẹp tuyệt trần. Ngụy tiểu thư trẻ trung xinh đẹp như vậy mà đã kết hôn rồi sao? Tiếc quá, Triệu thiếu, con gái tôi đã từng kết hôn, nhưng người đó thì lại là một tên ăn bám phế vật. Ở rể Ngụy gia tôi 3 năm, chỉ biết ăn không ngồi rồi, chưa từng chạm vào con gái tôi một lần nào. Giờ con gái tôi đã độc thân trở lại, vẫn còn trong trắng. Nếu Triệu thiếu có ý, mối quan hệ giữa hai nhà chúng ta tiến thêm bước nữa cũng không phải không được. Mẹ làm gì vậy? Triệu thiếu, xin lỗi. Ngụy tiểu thư không cần xin lỗi. Biết đâu sau này chúng ta thật sự có thể thành người một nhà. Tôi nói đúng chứ, Ngụy phu nhân? Đúng, Triệu thiếu. Tâm Nghi, mau nói chuyện nhiều hơn với Triệu thiếu, cùng vun đắp tình cảm đi. Mẹ đừng nói bậy nữa, có nhiều người đang nhìn kìa. Ngụy tiểu thư nói đúng, tương lai còn dài mà. Tôi rất tò mò về người chồng trước của cô, ở bên cạnh một đại mỹ nhân như cô mấy năm mà lại không hề động chạm. Tôi thật sự chưa từng thấy người nào vô dụng như vậy. Triệu huynh không biết, người đàn ông này xa tận chân trời, gần ngay trước mắt, chính là tân lang của em gái cậu, Lăng Vân. Cái gì? Triệu Linh Tê, cô đang giở trò gì vậy? Cô lại đi tìm một tên ở rể bị người ta đuổi ra khỏi nhà. Cô muốn đặt Triệu gia chúng tôi với Thượng Kinh Hàn gia vào đâu? Việc tôi, Triệu Linh Tê, cưới ai là chuyện của tôi, liên quan gì đến Triệu gia và Hàn gia? Hơn nữa, Lăng Vân lợi hại hơn các người tưởng tượng rất nhiều. Hôm nay tôi sẽ thay anh ấy chứng minh trước mặt mọi người, việc cô, Ngụy Tâm Ni, ly hôn với Lăng Vân là tổn thất của Ngụy gia cô. Sớm muộn gì cô cũng sẽ hối hận. Triệu tiểu thư, trước đây cô là nữ chiến thần số 1 đại hạ, là thần tượng trong lòng tôi. Nhưng những gì cô làm hôm nay lại khiến tôi rất thất vọng. Lăng Vân này chỉ có cái mã bên ngoài, lại không học vấn, không nghề nghiệp, không cầu tiến. Có thể thấy Triệu tiểu thư cũng là một người không phân biệt đúng sai. Cô thấy chưa, vầng hào quang thần tượng của cô trong mắt người khác đã vỡ vụn rồi.
Cô nói chuyện với tôi như vậy, không sợ tôi hủy đơn hàng trăm tỷ với Ngụy gia cô sao? Vô lễ. Anh dám đánh tôi, đánh cô còn là nhẹ đấy. Triệu Linh Tê, cô cũng quá phóng túng rồi đấy. Cái hợp đồng với Ngụy gia này là vị đại nhân đó ban cho. Cô dám nói câu này, không sợ vị đại nhân đó của trách xuống hại chúng ta Triệu gia sao? Ta khinh. Chẳng lẽ trong mắt người đời thật sự chỉ là kẻ tầm thường thế thôi sao? Động một chút là muốn lấy mạng người. Lẩm bẩm cái gì thế? Ta là nói, nếu anh còn không quản tốt cái tay này của anh, hồ đồ đánh người, thì cũng không cần dùng nữa. Anh đang uy hiếp tôi sao? Tôi sao dám uy hiếp Triệu đại thiếu gia chứ? Chỉ sợ trời có gió mây bất trắc. Lỡ như ông trời nhìn cái tay này của anh không thuận mắt, đột nhiên rớt xuống một con dao, lấy nó đi thì sao? Im miệng, tên khốn kiếp. Triệu đại thiếu, thiên mệnh sở quy, sao có thể bị trời phạt? Anh xem đi, trời có gió mây bất trắc, trên trời không chỉ sẽ rớt bánh bao, có khi rớt một con dao cũng rất có khả năng mà. Anh bớt giả thần giả quỷ cho tôi xem. Hôm nay tôi đứng ở đây, anh rớt một con dao, lấy mạng tôi xem. Ca, ta nhắc nhở huynh lần nữa, Lăng Vân không phải như huynh bề ngoài nhìn thấy đơn giản như vậy. Nếu thật sự chọc giận hắn, e là huynh coi đời như thế nào cũng không biết. Một tên ăn bám, phế vật vô dụng, có thể uy hiếp ta Triệu Nhất Minh sao? Muội muội, cái nhìn người của muội quá kém. Mắt nhìn ta dù kém cũng hơn huynh ăn nói linh tinh, khắp nơi khoác lác, mạo danh trấn quốc thiên sư. Ta không nói về Thiên Long Thương hội. Sao ta không biết Thiên Long Thương hội muốn đến tham gia tiệc thọ của bà nội? Đó là bởi vì muội căn bản không đặt sinh tử của Triệu gia chúng ta vào mắt. Hôm qua Triệu gia ta gặp đại nạn, tổn thất nặng nề, đó đều là ta vất vả lắm mới tìm được Thiên Long Thương hội. Còn muội lại hủy hôn ước của Hàn đại thiếu, tìm được một gã đàn ông nổi tiếng khắp thành. Muội đang làm nhục Triệu gia ta hay đang làm nhục Hàn gia vậy? Lát nữa Hàn đại thiếu đến, muội giải thích với hắn thế nào? Ta có gì cần giải thích? Cưới ai là chuyện của ta. Ta muốn gả cho Lăng Vân, ai cũng không thể thay đổi tâm ý của ta. Vậy sao? Nếu ta lấy mạng hắn, có thể thay đổi tâm ý của muội không? Huynh dám? Triệu Nhất Minh, muội không muốn huynh đệ tương tàn, nhưng huynh muốn lấy mạng chồng ta, ta tuyệt đối không đồng ý. Ta bản thân là cường giả chiến thần cảnh, nếu thật sự động thủ, huynh không có phần thắng. Muội thật là ngây thơ và có chút đáng yêu. Lại đây, các người xem cho kỹ. Đây là cái gì? Gia chủ lạnh. Quy, bà nội sao lại đem gia chủ lạnh cho huynh? Ta vốn là đích trưởng tử Triệu gia, gia chủ lạnh này sớm muộn gì cũng là của ta. Trong lúc Triệu gia gặp nguy nan, là ta dẫn ra ngoại viện mạnh nhất của Triệu gia, Thiên Long Thương hội. Còn muội thì sao? Không có gì ngoài danh hiệu nữ chiến thần số 1 đại hạ, lại không vì gia tộc mà suy nghĩ. Lấy gì mà tranh gia chủ lạnh với ta? Bất kính gia lạnh, tự ý hủy hôn. Ta sẽ lấy mạng tên dã nam tử mà muội tìm được ở bên ngoài. Muội cam tâm chứ? Triệu thiếu, Lăng Vân, hắn không có kinh nghiệm xã hội, không hiểu chuyện giữa các hào môn thế gia. Ta cầu xin ngài để mặt Ngụy gia chúng ta tha cho hắn lần này. Dù sao Bát Kỳ đại nhân chỉ bảo ta phá hoại hôn sự của họ, không nói phải lấy mạng hắn. Nếu đã là tâm nghi cầu xin, vậy ta tự nhiên sẽ đồng ý. Đi đi, đừng để ta thấy cậu ở Long Giang nữa. Lăng Vân, huynh mau đi đi, đừng ở đây quậy phá nữa, sẽ chọc giận Triệu thiếu. Ta thật sự không bảo vệ được huynh đâu. Ta cần muội bảo vệ sao? Một Triệu Nhất Minh nho nhỏ mà thôi, vẫn chưa đến mức khiến ta phải bỏ chạy. Một tên chỉ biết ăn bám, phế vật ở rể, không ngờ xương cốt lại cứng như vậy. Người đâu? Đánh gãy xương cốt hắn cho ta. Ta xem là ai dám làm tổn thương khách quý của Thiên Long Thương hội ta. Trần Chí Hào, Trần gia Long Giang. Xin hỏi tiểu thư là người nào của Thiên Long Thương hội? Ta là Hứa Thanh Không, Thiên Long Thương hội. Dương Minh Đào, Dương gia Long Giang, bái kiến Hứa đại tiểu thư. Bái kiến Hứa đại tiểu thư. Triệu Nhất Minh, Triệu gia Long Giang, bái kiến Hứa đại tiểu thư. Đều đứng dậy đi. Không ngờ Hứa đại tiểu thư lại đích thân đến chúc thọ Triệu lão thái quân. Đủ thấy Thiên Long Thương hội coi trọng Triệu gia. Xem ra Triệu gia thật sự sắc phất lên rồi. Đúng vậy, sóng sau xô sóng trước. Triệu hiền chất tuổi trẻ tài cao, không biết Hứa đại tiểu thư giá lâm trước
Triệu Mỗ, có lỗi không đón tiếp từ xa, mời Hứa đại tiểu thư an tọa chính vị thủ tịch. Cậu chính là người thừa kế của Triệu gia. Đúng vậy. Cậu cũng xứng. Hứa đại tiểu thư, cô đánh tôi làm gì? Có phải anh muốn làm khách quý của Thiên Long Thương hội tôi bị thương không? Hứa đại tiểu thư, oan uổng quá. Tôi thực sự không biết ở đây có khách quý của Thiên Long Thương hội, có phải có hiểu lầm gì không? Nếu tôi thực sự đã chậm trễ với khách quý của Thiên Long Thương hội, tôi tự nguyện chịu phạt, tận lực bồi thường. Triệu thiếu gia thân là chủ nhà, chưa từng chậm trễ với bất kỳ vị khách nào, không hề chậm trễ với bất kỳ vị khách nào cả. Đúng vậy, bọn họ đều có thể làm chứng. Tôi cũng có thể làm chứng. Các người coi tôi như mù hay điếc sao? Chẳng lẽ những gì tôi tận mắt chứng kiến, tận tai nghe thấy lại có thể sai sao? Ta lại cho ngươi một cơ hội cuối cùng. Bây giờ hãy cúi đầu nhận lỗi. Với khách quý của Thiên Long Thương hội, ta còn có thể cho Triệu gia nhà ngươi một đường sống. Hứa đại tiểu thư, tôi thực sự không biết khách quý của cô là ai. Triệu thiếu gia, thật ra mà nói, hôm nay dường như chỉ làm khó một người. Ý anh là, các người chẳng phải nói hắn chỉ là một tên phế vật bị đuổi ra khỏi nhà sao? Làm sao có thể là khách quý được? Xem ra đến nước này, ngươi vẫn không chịu tin. Đường sống cuối cùng của Triệu gia ngươi không cần nữa sao? Hứa Thanh không bái kiến Lăng tiên sinh. Hứa tiểu thư không cần khách sáo, gặp được tôi cũng là trùng hợp thôi. Hắn thật sự là khách quý của Thiên Long Thương hội sao? Hứa đại tiểu thư, cô có nhầm lẫn gì không? Hắn chỉ là một tên lười biếng vô học, ngoài giặt giũ nấu nướng ra chẳng biết làm gì. Sao có thể là ân nhân cứu mạng của ông nội cô chứ? Cậu đang mắng tôi mù, ngay cả ân nhân cứu mạng của mình cũng không nhận ra sao? Không, tôi chỉ sợ cô bị hắn lừa, còn dám mắng tôi ngu sao? Lăng Vân bây giờ là khách quý của Thiên Long Thương hội rồi, địa vị không thua kém gì Hàn U Minh, đủ tư cách làm chồng tôi chưa? Nhưng hôn sự với Hàn đại thiếu gia là do bà nội đích thân đồng ý, đã thông báo toàn thành rồi. Như vậy không hay lắm. Nhất Minh, cháu hồ đồ rồi. Hàn gia tuy là đệ nhất gia tộc thượng kinh, nhưng so với Thiên Long Thương hội còn kém xa. Bây giờ có thể quan hệ với Thiên Long Thương hội, cháu còn do dự gì nữa? Đúng vậy, Triệu thiếu gia, mau đồng ý đi. Thiên Long Thương hội giá lâm Long Giang, đó quả là phúc của Long Giang ta. Suốt mấy chục năm qua, Thiên Long Thương hội mỗi khi đến một thành đều có thể kéo theo kinh tế địa phương phát triển thần tốc vì hàng vạn bá tánh Long Giang. Cháu cũng nên đồng ý hôn sự này đi, nếu Triệu đại thiếu gia không muốn cũng được. Vẫn còn tâm nghi, nhà chúng ta mà. Lại đây, con xin lỗi, Lăng Vân đi. Gỡ bỏ chút hiểu lầm trước đây, nối lại tình xưa đi. Mẹ đang nói gì vậy? Làm sao con có thể cùng Lăng Vân nối lại tình xưa được? Con bé này, trước đây con luôn nói Lăng Vân không cầu tiến phải không? Bây giờ người ta đã cầu tiến rồi, còn trở thành khách quý của Thiên Long Thương hội nữa, con còn gì không hài lòng? Tôi con rể, trước đây là chúng tôi không đúng, bây giờ Tâm Nghi đã biết lỗi rồi, cậu hãy tha thứ cho nó, tái hôn với nó đi. Ép Lăng Vân ly hôn là các người, bây giờ muốn tái hôn cũng là các người. Ngụy gia các người cũng quá trơ trẽn rồi đấy, không biết Trấn Quốc Thiên Sư nhìn chúng Ngụy gia cái gì nữa. Triệu tiểu thư, lúc này khác lúc trước, hay là chúng ta hỏi Lăng Vân xem rốt cuộc cậu ấy muốn cưới ai? Chẳng lẽ anh ta muốn bỏ Triệu Linh Tê mà chọn Ngụy Tâm Nghi sao? Ngụy Tâm Nghi, cô còn nhớ lúc chúng ta ly hôn, câu cuối cùng tôi nói với cô là gì không? Là gì? Tôi nói cô đừng hối hận. Ta và Triệu Linh Tê hôm nay kết làm vợ chồng, báo với trời đất dày rộng, nhờ trời đất chứng giám, vĩnh viễn không thay đổi. Lăng Vân, cố ý làm nhục tôi, anh thấy vui lắm sao? Tôi làm nhục cô chỗ nào? Anh rõ ràng đã chọn Triệu Linh Tê rồi, tại sao còn đến nói với tôi câu đó? Cô cũng biết đó là sỉ nhục sao? Cô trước mặt mọi người ép tôi ly hôn, đó không phải là sỉ nhục thì là gì? Tôi làm vậy là để khơi dậy trí tiến thủ của anh, thật là khoác lác. Ngụy Tâm Nghi, cô có thể sỉ nhục người khác, nhưng bản thân lại không chịu nổi chút ấm ức. Cô đúng là hai mặt. Tôi không có, anh vu khống tôi. Thôi đi, tôi không muốn nói nhảm với cô nữa. Không ngờ Lăng tiên sinh lại gặp phải chuyện này. Người đâu? Dâng chính lễ lên đây. Thiên Long Thương hội
tặng một chiếc xe Ferrari phiên bản giới hạn toàn cầu, một căn biệt thự Long Giang số 1, 51% cổ phần tại chi nhánh Long Giang của Thiên Long Thương hội. Kể từ hôm nay, Lăng Vân chính là người đại diện Thiên Long Thương hội của ta ở Long Giang. Lăng Vân lại trở thành người đại diện của Thiên Long Thương hội. Xong rồi, Ngụy gia ta hoàn toàn bỏ lỡ cơ hội trỗi dậy. Mẹ sao vậy? Tâm nghi Ngụy gia xong rồi. Chúng ta chẳng lẽ thật sự đã làm sai điều gì sao? Lăng Vân, chẳng lẽ anh thật sự muốn cả đời dựa dẫm vào phụ nữ sao? Kính dâng lễ vật này chúc mừng Lăng tiên sinh đại hôn. Không biết Lăng tiên sinh có hài lòng không? Hứa tiểu thư, cô khách sáo rồi. Quá hài lòng. Không biết Hứa tiểu thư định dùng chi nhánh để làm dự án gì vậy? Đã là quà mừng cho Lăng tiên sinh thì tự nhiên không thể quá sơ sài. Thiên Long Thương hội ta dự định rót vốn 500 tỷ. Còn làm dự án gì thì do Lăng tiên sinh toàn quyền quyết định. 500 tỷ. Thiên Long Thương hội thật là giàu có. Tất cả các danh gia vọng tộc có mặt ở đây cộng lại cũng không có 500 tỷ đâu. Thực lực của Thiên Long Thương hội thật sự là thâm sâu khó lường. Trần gia ta nguyện một lòng theo Lăng tiên sinh như ngựa theo đầu đàn. Dương gia ta nguyện một lòng theo Lăng tiên sinh như ngựa theo đầu đàn. Chu gia ta một lòng theo Lăng tiên sinh như ngựa theo đầu đàn. Trần gia ta một lòng theo Lăng tiên sinh như ngựa theo đầu đàn. Hà gia ta nguyện một lòng theo Lăng tiên sinh như ngựa theo đầu đàn. Triệu gia ta thừa nhận hôn sự của Lăng tiên sinh. Ta nguyện một lòng theo Lăng tiên sinh như ngựa theo đầu đàn. Ông nội ông đến rồi. Chuyện này là sao vậy? Cô còn mặt mũi mà hỏi. Nếu không phải Ngô thần y đến kịp thời cho ông nội uống tiểu hoàn đan thì ông nội đã bị tên lang băm mà cô tìm đến chữa toi đời rồi. Nói có phải cô cố ý muốn hại toi đời ông nội không? Anh đang nói bậy gì vậy? Tôi không có. Ông nội, chẳng phải ông bảo con đi tìm Lăng tiên sinh để cản tạ anh ta sao? Lúc đó ta đang hôn mê. Ai biết tên tiểu tử thối đó đã làm gì với ta? Thần Dương đưa em gái con về Thượng Kinh, cấm túc nửa năm. Ông nội, tôi xem ai dám động vào tôi. Lăng Vân, anh nói xem, có phải anh đã cứu ông nội tôi không? Cô tin tôi không? Tôi tin. Được, vậy chuyện còn lại cứ giao cho tôi. Lăng Vân, anh đừng giãy giụa nữa. Anh chỉ là tên phế vật, còn muốn tranh vợ với ca ca tôi sao? Om sòm. Anh cho lão ấy dùng tiểu hoàn đan. Đúng vậy, tiểu tử quả thực có chút thủ đoạn, có thể kích hoạt tiềm năng sinh mạch trong cơ thể Hứa lão. Nhưng điều này chẳng khác nào vắt kiệt sức lực. Nếu không cho Hứa lão dùng tiểu hoàn đan bổ sung sinh lực thì tính mạng Hứa lão nguy rồi. Mà không biết nguyên do, y thuật nửa đời anh coi như uổng phí rồi. Anh có biết anh cho một viên tiểu hoàn đan này xuống trong vòng 2 phút nhất định sẽ nguy hiểm đến tính mạng. Câm miệng. Anh, một nam nhân phế vật, có tư cách gì bàn luận y đạo với Ngô thần y? Ngô thần y là đệ tử của Đan Dương chân nhân, Lam Bảo thiên sư của Thiên sư phủ. Tuy không bằng Đan Dương chân nhân khôi phục người mất, tái tạo xương thịt, nhưng cũng là người tinh thông y thuật hiện hữu. Một Lam Bảo thiên sư nhỏ bé mà thôi, không gì hơn là sự tồn tại cấp thấp nhất trong Thiên sư phủ ta, cũng có thể dọa các ngươi thành ra thế này, thật là chưa thấy việc đời. Câm miệng. Dám mạo phạm Đan Dương chân nhân. Thiên sư phủ là trụ cột của đại hạ, đi khắp cả nước này, cho dù là cấp bậc thấp nhất, Lam Bảo thiên sư cũng là thiên sư chính hiệu. Trong mắt phàm nhân, chúng ta cũng như thần tiên, cao vời vợi. Lăng Vân, anh đừng nói bậy. Hôm nay tôi dẫn anh đến chủ yếu là để gặp Hồng thiên sư, xem có thể dựa vào thuật quan tượng và phù lục của anh để vào Thiên sư phủ hay không. Anh ngàn vạn lần đừng đắc tội với người của Thiên sư phủ. Linh tê, tôi không đắc tội với người của Thiên sư phủ, chỉ là hắn ta sắp chỉ mất mạng người. Nếu tôi cứ thế mặc kệ thì chẳng khác nào trơ mắt nhìn hắn ta lấy mạng người. Anh còn nói y thuật nửa vời của anh sao có thể so với Ngô thần y. Thôi, tôi không giả vờ nữa. Tôi nói thật,
Trên trời dưới đất này, trong trăm tỷ chúng sinh, không ai y thuật cao hơn tôi. Tôi chính là Y Thần. Anh thật to gan, ai trong thiên hạ mà không biết. Phụ chủ Thiên Sư Phủ, Trấn Quốc Thiên Sư đại nhân, đường đường chính chính mới là Y Thần. Anh dám mạo danh là Trấn Quốc Thiên Sư đại nhân sao? Trong 3 hơi thở nhất định sẽ hộc máu ngất xỉu. Thật là to gan lớn mật. Dám mạo danh Trấn Quốc Thiên Sư đại nhân. Hắn mạo danh Trấn Quốc Thiên Sư, tội tử 2, 1. Ông nội, Ngô Thần Y, ông mau xem ông nội tôi sao rồi, nhanh lên. Hắn mạo danh Trấn Quốc Thiên Sư, các người mau chóng bắt hắn lại đi. Tất cả dừng tay cho tôi. Kính xin Lăng tiên sinh cứu ông nội tôi. Nhìn vào lòng lương thiện của ông nội cô và tấm lòng thành của cô, ta sẽ cứu ông ấy một phen. Anh có nắm chắc không? Lão công của nàng chính là Trấn Quốc Thiên Sư. Vấn đề nhỏ này dễ như trở bàn tay. Trấn Quốc Thiên Sư, Trấn Quốc Thiên Sư chính là thần tượng của ta. Chàng còn nói bậy bạ nữa thì ta sẽ không khách khí với chàng đâu. Bệnh của Hứa lão gia đã vượt quá khả năng của anh rồi. Câm miệng. Ngô Thần Y, mau xem sao rồi. Hứa công tử, hãy chuẩn bị hậu sự đi. Ông nội anh không ổn rồi. Cái gì? Lương Y Dẩm còn không mau tránh ra. Ta chỉ cần một chiêu là có thể khiến Hứa lão gia tỉnh lại. Dừng tay. Hứa công tử, nếu tên này thi triển chiêu này, dù ông nội có mất mạng cũng không được an bình đâu. Cút ngay cho ta. Anh muốn ông nội anh toi đời đến vậy sao? Hứa công tử không được tránh ra. Chiêu này của hắn gọi là tỏa dương kết. Người mất mạng tâm thì dương khí vẫn còn. Tỏa dương kết này có thể khóa chặt dương khí còn sót lại của ông ấy vào trong cơ thể, rất dễ biến thành cương thi. Anh lại muốn hại ông nội tôi, đáng mất mạng. Buông ra. Xin Lăng tiên sinh cứu ông nội tôi. Dừng tay. Hứa Thanh Không, cô dám mạo phạm di thể của ông nội. Cô không sợ bị đuổi ra khỏi nhà sao? Di thể gì chứ? Dù chỉ còn một tia hy vọng, tôi cũng phải đánh cược. Mau dừng tay lại. Đắc tội với Thiên Long tập đoàn, cậu muốn hãm hại Long Giang ta sao? Lăng Vân, chàng gây họa lớn rồi. Chẳng lẽ đây là biến thành cương thi sao? Mẹ, đây là chuyện gì vậy? Chàng sẽ không thật sự biến người ta thành cương thi chứ? Sẽ không đâu, cứ nhìn là sẽ rõ. Ông nội ông là người hay là quỷ? Vô lễ, ông nội con chưa mất mạng đâu, còn lại dám nguyền rủa ta là quỷ. Ông nội, ông còn sống thật tốt quá. Bảo bối cháu gái của ta, làm cháu chịu uất ức rồi. Vừa rồi tuy ông nội hôn mê, nhưng ý thức của ta vẫn còn đó. Tất cả những gì các người nói ta đều nghe rõ ràng. Ông nội, con cũng là vì muốn tốt cho ông thôi. Tất cả là tại hắn, tất cả là tại tên lang băm này. Hắn đã lừa gạt con. Nếu không thì sao con lại ngăn cản người khác đến cứu ông chứ? Lại đây. Ông không trách con nữa sao? Hỗn xược, mày dám nghe lời xúi giục của gian thần, suýt nữa hại toi đời ta. Ta tuyên bố tước bỏ quyền thừa kế gia sản của mày. Từ hôm nay trở đi, đẩy mày sang Phi Châu khai phá thị trường, thời hạn 3 năm. Ông ơi, đừng mà ông ơi. Cút. Lăng tiên sinh, 2 lần ơn cứu mạng, tôi xin bày tỏ lòng cảm tạ. Hứa lão đừng khách sáo, đại ân bất ngôn tạ. Lăng tiên sinh, đây là cháu gái tôi, hiền lương thục đức, thông minh lanh lợi. Nếu Lăng tiên sinh có ý, tôi nguyện gả nó cho Lăng tiên sinh làm vợ, cùng nhau quản lý Thiên Long Thương hội. Ông nói gì vậy? Ông ơi, không được đâu. Muội muội còn có hôn ước với tiểu vương gia mà, sao ông lại gả nàng cho tên Lăng Vân này chứ? Câm miệng, đồ bị gia tộc ruồng bỏ. Mày không có quyền lên tiếng ở đây.
Người đâu? Mang nó xuống. Vâng, ông ơi, cháu sai rồi, cháu không dám nữa đâu ông ơi. Còn cô nữa? Ta vẫn chưa thấy cô đâu nhỉ? Vừa hay, cùng Thần Dương sang Phi Châu bầu bạn đi. Mang cả hai xuống. Ta chỉ điểm huyệt đạo của cô thôi. 2 canh giờ nữa sẽ tự động giải. Lăng tiên sinh, không biết ngài thấy đề nghị vừa rồi của ta thế nào? Đa tạ Hứa lão đã có lòng tốt, nhưng tại hạ đã có vợ rồi. Vậy là ta đường đột rồi. Họ Ngô kia, ngươi một lang băm tầm thường, suýt chút nữa hại toi đời ta. Ta muốn lấy mạng ngươi. Ngươi còn gì để nói? Hứa lão, tôi thừa nhận mình học nghệ không tinh, không nhìn ra bệnh của ông, nhưng giờ ông đã khỏe mạnh, sao còn muốn dồn tôi vào chỗ tử? Nói hay lắm. Nếu không có Lăng tiên sinh ở đây, mạng già này của ta e rằng đã nằm trong tay ngươi rồi. Cho dù vậy, ông cũng không thể phong sát ta được, vì sư phụ ta là Lam Bảo Thiên Sư của Thiên Sư Phủ. Đan Dương chân nhân. Đan Dương chân nhân lợi hại lắm sao? Lăng Vân, chàng chán sống rồi. Đó là chính phái Thiên Sư của Thiên Sư Phủ đấy. Nếu để ông ấy biết, 10 cái đầu của chàng cũng không đủ lấy đâu. Dám bất kính với Thiên Sư, ngươi toi đời chắc rồi. Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Sư phụ sắp đến rồi, lúc đó giao cho lão nhân ra người xử lý. Cái gì? Đan Dương chân nhân sắp giá lâm nơi này? Đan Dương chân nhân sắp giá lâm? Chuyện lớn như vậy sao Ngô thần y không nói cho tôi sớm hơn, để tôi còn sắp xếp? Không cần. Sư phụ lão nhân gia không thích phô trương. Các người mau đưa hắn đi cho ta. Dừng tay. Triệu Linh Tê, tỉnh táo lại cho ta. Cái tên nhóc phế vật này đắc tội với Đan Dương chân nhân, đó là nhân vật lớn, mà ngay cả tổng đốc đại nhân đến cũng phải cẩn thận chiêu đãi, đừng để Triệu gia chúng ta phải chôn cùng hắn. Triệu Nhất Minh, đừng tưởng chỉ mình huynh có bản lĩnh. Ta cũng đã hẹn Thiên Sư Phủ, Thiên Sư đại nhân giá lâm Triệu gia, cấp bậc còn cao hơn cả Đan Dương chân nhân. Đợi Đan Dương chân nhân đến, ta tự mình giải thích với hắn. Muội nói vậy, tự muội có tin không? Nhân vật lớn của Thiên Sư Phủ, làm sao gia tộc bình thường như chúng ta có thể mời được? Thôi đừng lề mề nữa, đưa đi. Đan Dương chân nhân tới. Hàn gia đại thiếu tới tham kiến Đan Dương chân nhân. Đều bái ta làm gì? Đến mà bái Hàn đại thiếu. Bây giờ Hàn đại thiếu là cao đồ của đại trưởng lão Thiên Sư Phủ chúng ta, địa vị siêu nhiên. Tham kiến Hàn đại thiếu. Đều đứng dậy đi. Không ngờ Long Giang nhỏ bé lại tụ họp nhiều người thế này, rất náo nhiệt nha. Ta là Triệu Nhất Minh. Hàn đại thiếu đến dự tiệc thọ của bà nội ta, thật là khiến Triệu gia ta bồng tất sinh huy. Bồng tất sinh huy. Nhưng sao ta lại nghe nói có người ở đây cướp vị hôn thê của ta vậy? Không có chuyện đó. Triệu gia ta sao có thể làm ra chuyện đại nghịch bất đạo như vậy chứ? Linh Tê, nhanh đến chào hỏi vị hôn phu của muội, nhanh lên. Đa tạ Hàn đại thiếu một phen tâm ý, nhưng Linh Tê thân phận thấp hèn, không gánh nổi hậu ái của Hàn đại thiếu. Linh Tê, vậy là nàng đang từ chối ta? Triệu Linh Tê, xin lỗi Hàn đại thiếu, ta đã kết hôn rồi. Tục ngữ nói quân tử thành nhân chi mỹ, còn xin Hàn đại thiếu thành toàn. Được. 20 mấy năm nay chưa từng có ai từ chối ta. Triệu Linh Tê, nàng là người đầu tiên. Để ta suy nghĩ kỹ xem nên xử lý nàng thế nào đây. Có ta ở đây, ngươi không động vào nàng được. Được. Được, một màn vợ chồng tình thâm. Các người có biết không, cả đời này ta ghét nhất là thấy có tình nhân mà không thể đến được với nhau. Hễ thấy ai thể hiện tình cảm trước mặt ta, ta sẽ nghĩ cách để họ được ở bên nhau. Đa tạ Hàn đại thiếu thành toàn. Không cần cảm ơn. Nàng không phải đã nói sao, quân tử có thành nhân chi mỹ.
Hôm nay ta sẽ thành toàn cho hai người. Còn về cách thức ấy hả? Phải để hai người tự chọn. Hàn đại thiếu có yêu cầu gì cứ nói thẳng. Có thể làm được. Ta Triệu Linh Tê quyết không thoái thác. Rất tốt. Để ta nghĩ xem nào. Có rồi. Nàng chẳng phải là nữ chiến thần số 1 đại hạ sao? Chắc chắn có rất nhiều người thèm muốn thân thể của nàng lắm nhỉ? Hay là thế này, hai người cởi hết quần áo ra, để ta làm thành tiêu bản, rồi trưng bày trên lầu thành Bắc Cảnh. Như vậy vừa thành toàn tâm nguyện của hai người, lại vừa có thể cho những chiến sĩ ở Bắc Cảnh quanh năm không được gặp nữ nhân ngắm nhìn thân thể của nàng, tự an ủi mình. Anh dám đánh tôi? Đánh chính là tên biến thái nhà anh. Hỗn xược. Anh lại dám ra tay với Hàn đại thiếu. Anh không nghe tên biến thái này nói gì sao? Nếu là thê tử của anh bị người ta sỉ nhục, anh cũng sẽ khoanh tay đứng nhìn sao? Đồ vô dụng. Hàn đại thiếu chính là đệ tử của đại trưởng lão Thiên Sư Phủ, ngài Giá Lâm Long Giang, như thần linh dáng thế, thần long hiện hình. Cậu vung một cái tát này xuống là muốn chọc giận thần linh, khiến thần long nổi giận sao? Lăng Vân, chàng đừng nói nữa. Còn không mau xin lỗi Hàn đại thiếu. Xin lỗi hắn dựa vào cái gì? Người quý ở chỗ biết mình biết ta, khi nào nên cúi đầu thì phải cúi đầu, chứ không phải cứ mù quáng liều lĩnh, đẩy mình, đẩy mọi người vào chỗ vạn kiếp bất phục. Nếu trước khi chúng ta ly hôn mà cô bị người này sỉ nhục, cô có muốn ta cũng khoanh tay đứng nhìn không? Lăng Vân, chàng ở trước mặt ta giả bộ cái gì? Bây giờ chàng đắc tội với Hàn đại thiếu, đã là đại nạn sắp ập đến, vô phương cứu chữa, ta không tin còn có ai không sợ cường quyền mà đứng về phía chàng. Ngụy Tâm Nghi, đừng dùng cái nhận thức nông cạn của cô để phỏng đoán tất cả mọi người. Ta Triệu Linh Tê nguyện cùng Lăng Vân Đồng tiến thoái, sống mất có nhau. Ta Hứa Thanh Không nguyện cùng Lăng Vân Đồng tiến thoái, sống mất có nhau. Thiên Long thương hộ chúng ta nguyện cùng Lăng tiên sinh đồng tiến thoái, sống mất có nhau. Lăng Vân, Thiên Sư Phủ là nơi trung ương của đại hạ, chỉ một người bình thường cũng có thể trấn áp một vùng. Đại trưởng lão càng là đại nhân vật, chỉ đứng sau một người. Cậu hành động lỗ mãng như vậy là muốn hại toi đời chúng ta. Tốt, tốt lắm. Bao nhiêu năm rồi chưa từng có nhiều người như vậy dám công khai chống đối ta. Long Giang quả nhiên là nơi Long Hổ ẩn mình. Nếu đã vậy thì cứ để nó diệt vong đi. Cậu nói xem, ta có nên tức giận không? Nên. Ta có một thói quen, cứ mỗi khi ta tức giận ta lại muốn chém người. Ngươi nói xem ta chém có đúng không? Hàn đại thiếu, tôi không có gì cả. Cái gì? Cậu dám nói ta không có lý? Muốn phát điên? Đến số 188 đường Thanh Niên. Chỗ nào? Bệnh viện tâm thần. Cậu, đây là thọ yến của lão Thái Quân, không phải nơi để cậu làm can. Dừng tay. Dám ra tay với Hàn đại thiếu, tao xem mày là chán sống rồi. Ông nội. Được. Thằng nhãi, mày đúng là vớ phải vận xui rồi. Tình cờ Đan Dương chân nhân vừa xuất quan, khí huyết đang dâng trào. Nếu không mời đứa như mày cũng không là gì cả. Hơn nữa sau lưng tao là cả Thiên Sư Phủ, nắm giữ trung khu đại hạ, tập hợp võ lực thiên hạ. Mày nghĩ mày có thể chống lại sao? Tao muốn xem thử trong Thiên Sư Phủ này có ai dám ra tay với cháu rể của ta. Bà nội, bà yên tâm, có cháu ở đây, không ai động được vào Triệu gia. Hủy bỏ mệnh lệnh cấp C. Đủ rồi, đồ hỗn láo. Tất cả là do cậu không biết điều. Nếu không Long Giang ta sao lại rơi vào tuyệt cảnh sắp bị diệt vong. Được, cậu muốn toi đời, tôi thành toàn cho cậu. Hôm nay lấy mạng gà dọa khỉ, dùng mạng người này để bảo vệ uy nghiêm của lãnh gia chủ Triệu gia ta.
Dừng tay. Ngươi cái đứa con bất hiếu này, ta xem hôm nay con có dám ra tay với ta trước không? Còn có ta, Triệu Nhất Minh, ta và bà nội đều đứng ở đây. Huynh có gan thì lấy mạng chúng ta đi. Thú vị, thật sự quá thú vị. Triệu Nhất Minh, cậu nói xem, bây giờ nên làm thế nào? Tôi hoàn toàn nghe theo sự sắp xếp của Hàn đại thiếu. Vậy sao? Nếu tôi nói cậu lấy mạng bọn họ hết đi thì sao? Triệu thiếu gia, còn do dự gì nữa? Hàn đại thiếu đã lên tiếng rồi. Mau ra tay đi. Đúng vậy Triệu thiếu gia, mau ra tay đi. Sự tồn vong của Long Giang ta hoàn toàn nằm trong tay cậu. Ra tay đi Triệu thiếu gia, hy sinh 2 người, cứu hàng triệu người. Đây là hành động đại nghĩa. Được, đã là mong mỏi của mọi người. Hôm nay ta sẽ đại nghĩa diệt thân. Tôi nói đùa thôi. Triệu Nhất Minh, cậu sẽ không thật sự dám làm chuyện lấy mạng bà lấy mạng em gái thế này chứ? Phải nói là chuyện cậu làm, kể cả tên biến thái như tôi xem cũng thấy rất biến thái. Tôi chỉ làm theo ý kiến của Hàn đại thiếu. Thôi được rồi, em gái cậu là vợ tôi. Nếu cậu lấy mạng cô ấy, tôi biết tìm vợ ở đâu đây. Triệu lão thái quân, đừng có thành kiến với tôi. Lần này tôi đến là mang theo thành ý. Tổng đốc Long Giang, Long Tứ Hải đến. The film was translated and narrated by M Media. Bái kiến Lăng tiên sinh. Lăng tiên sinh, lễ vật đã chuẩn bị xong. Mời Ngụy tiểu thư nhận cho. Tặng ta sao? Chẳng lẽ đây là sinh lễ của Lăng Vân? Vậy mà lại mời được Tổng đốc Long Giang đến tặng lễ cho mình. Lăng Vân này rốt cuộc là người nào? Đây, chuyện này là sao? Chẳng lẽ những thứ này là Lý thiếu gia tặng? Đúng vậy, những thứ này đều là do ta tặng. Lý Văn Kiệt, cậu thật là không biết xấu hổ, cái gì cũng dám nhận vơ. Lăng Vân, chàng có ý gì? Chẳng lẽ chàng muốn nói những thứ này là chàng tặng cho ta? Chính xác. Nếu chúng ta chưa ly hôn, mọi người hãy xem, du thuyền sang trọng nhất thế giới, Đại Hạ Chí Tôn Hào, trị giá 30 tỷ. Vòng cổ tinh thần chi quang, trị giá 700 tỷ. Thiên sư phủ, lệnh bài vào phủ, có thể nói là vô giá. Chỉ tiếc là nhờ cô mà những món quà này giờ đã biến thành sinh lễ ta tặng cho Linh Tê. Không thể nào. Chàng làm sao có thể có nhiều tiền như vậy? Tâm Nghi, nàng nói đúng. Những thứ này làm sao có thể là do Lăng Vân, tên phế vật này tặng được? Long tổng đốc rõ ràng nói những thứ này là quà tặng cho Tâm Nghi. Sao lại biến thành quà tặng sinh lễ cho Triệu Linh Tê rồi? Lý thiếu gia nói có lý. Đúng vậy, Long tổng đốc sao có thể quen biết tên phế vật Lăng Vân này? Long tổng đốc, ngài nói những món quà này là ai tặng? Lũ ngu xuẩn. Bái kiến Lăng tiên sinh. Lăng tiên sinh, đối với những món quà này, ngài có hài lòng không? Bà nội, con nguyện dùng những món quà này làm sinh lễ cầu hôn Triệu Linh Tê tiểu thư. Kính xin bà nội đồng ý. Ta vừa nhìn đã thấy con không phải người tầm thường, nhưng không ngờ con lại có thực lực như vậy. Được, Linh Tê gả cho con, ta yên tâm. Triệu lão thái quân, bà đừng để bị lừa. Những món quà khác tuy rất quý giá, nhưng cũng là thứ có thể dùng tiền mua được. Còn lệnh bài vào phủ này
Ngay cả Hàn gia chúng ta cũng không có. Hắn, Lăng Vân nho nhỏ, làm sao có thể có được? Không cần nghĩ, chắc chắn là giả. Cả phòng toàn quyền quý, vậy mà không một ai nhận ra Chân Long. Chuyện gì thế này? Các ngài biết, hắn chính là phủ chủ Thiên Sư Phủ, tân nhiệm Trấn Quốc Thiên Sư. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư đại nhân. Cái gì? Lăng Vân lại là Trấn Quốc Thiên Sư? Chuyện này, chẳng lẽ Ngụy gia chúng ta thật sự đã bỏ lỡ Chân Long? Cô có biết Ngụy gia cô chỉ trong 3 năm ngắn ngủi, từ một gia tộc nhỏ bé không có tiếng tăm, đạt đến giá trị thị trường hàng chục tỷ, thành công lên sàn, là nhờ Trấn Quốc Thiên Sư âm thầm giúp đỡ không? Cô lại có biết nhà họ Ngụy các người hạ được nhà họ Triệu đơn hàng trăm tỷ, cũng là Trấn Quốc Thiên Sư một lời mà quyết? Tôi không biết. Lăng Vân, những chuyện này tại sao không nói sớm cho tôi biết? Tôi đã nói với cô rồi. Nhưng cô có tin không? Ngụy Tâm Nghi, tôi đã cho cô cơ hội, nhưng người khác chỉ cần một câu nói, cô cũng sẽ tin. Tôi dù có nói 100 câu, 1000 câu, cũng không nhận được một chút tin tưởng nào từ cô. Ngụy Tâm Nghi, người như cô thì tình cảm sâu đậm đến mấy cũng không chịu nổi sự nghi ngờ hết lần này đến lần khác. Đúng vậy, có mắt như mù, thiển cận, nói chính là người như cô. Tôi không sai, sai là anh. Lăng Vân, tại sao anh không nói cho tôi biết anh là Trấn Quốc Thiên Sư? Vậy cô muốn gả cho Trấn Quốc Thiên Sư hay là tôi, Lăng Vân? Trấn Quốc Thiên Sư, người tôi yêu, là người có thể bỏ qua thân phận, bỏ qua địa vị, vứt bỏ mọi thứ, mà vẫn kiên quyết không rời bỏ tôi. Nếu cô chỉ quan tâm đến một thân phận và quyền lực địa vị đi kèm với nó thì... Ngụy Tâm Nghi, tôi chỉ có thể nói với cô rằng người tôi muốn tìm không phải là cô. Chẳng lẽ trong lòng anh tôi thực sự là một người phụ nữ ham mê vật chất sao? Đương nhiên là không. Tâm Nghi, em phải tin tưởng bản thân mình. Em không sai, là một người phụ nữ khao khát một người đàn ông mạnh mẽ hơn để bảo vệ mình thì không có gì sai cả. Chỉ là hắn, Lăng Vân, trước kia là một người phế vật, bây giờ lại là một kẻ mạo danh Trấn Quốc Thiên Sư, sắp bị xử tử hình. To gan. Cái gì? Lăng Vân không phải là Trấn Quốc Thiên Sư? Sao có thể như vậy được? Dám cả gan nghi ngờ Trấn Quốc Thiên Sư? Ngài dám nghi ngờ Trấn Quốc Thiên Sư sao? Người đâu? Bắt hắn lại cho ta. Long Tổng đốc, sao lại kích động vậy? Nghe Lý Thiếu nói hết lời cũng không muộn mà. Ngươi, Long Tứ Hải chột dạ nên không dám để Lý Thiếu nói. Không sao, tôi muốn nghe xem hắn ta có thể nói ra được điều gì. Lăng Vân, phải nói là diễn xuất của anh quả thực rất tốt, đến lúc tôi đời vẫn mặt không đổi sắc. Tiếc là hàng giả vẫn mãi là hàng giả, diễn giống đến mấy cũng không thể thành thật được. Ai cũng biết Thiên Sư Yến chỉ có Trấn Quốc Thiên Sư mới có tư cách tổ chức, còn anh lại không biết Thiên Sư Yến sắp khởi động lại. Đây chính là bằng chứng anh giả mạo Trấn Quốc Thiên Sư. Đúng vậy, Trấn Quốc Thiên Sư sao có thể không biết tin tức Thiên Sư Yến khởi động lại? Lý Thiếu gia nói rất có lý. Tên này vừa rồi còn chất vấn Thiên Sư Yến, đây chính là sơ hở lớn nhất của hắn. Lăng Vân, tôi thật không ngờ anh vì muốn tôi hối hận lại dám làm ra chuyện giả mạo Trấn Quốc Thiên Sư, loại chuyện đại nghịch bất đạo này. Anh thật to gan lớn mật. Triệu lão thái quân, ta Long Tứ Hải xin lấy đầu mình ra đảm bảo Lăng Vân, Lăng tiên sinh chính là Trấn Quốc Thiên Sư. Lão thái quân không cần lo lắng. Long tổng đốc, lão thân tin ngài. Triệu gia ta nguyện đi theo Trấn Quốc Thiên Sư, đến mất mạng cũng không thay lòng. Bà nội, xin bà đứng dậy. Dù ta là ai, trước mặt bà, ta chỉ có một thân phận, chính là cháu rể của bà. Đủ rồi. Ta, Triệu Nhất Minh, với tư cách là gia chủ Triệu gia, tuyên bố trục xuất Triệu Linh Tê và bà nội ta khỏi Triệu gia. Những chuyện mà họ đã làm chẳng liên quan gì đến Triệu gia ta. Tốt,
Triệu thiếu, quả là có khí phách. Cậu, lãnh gia chủ là cái gì? Ta chịu đựng thứ đồ bỏ đi này đủ rồi. Dừng tay. Lãnh gia chủ này là do lão thiên sư tự tay chế tạo, không thể tự ý hủy hoại. Lăng Vân, cậu thật to gan. Cậu có biết lãnh gia chủ Triệu gia ta đằng sau là thiên sư phủ không? Cậu tự ý cướp đoạt hủy hoại là muốn đối đầu với thiên sư phủ sao? Lăng tiên sinh vốn dĩ là chủ nhân của thiên sư phủ, có gì mà đối đầu không đối đầu? Lăng Tứ Hải, tuy ta không biết ngài vì mục đích gì mà muốn nâng đỡ một kẻ giả mạo, mạo danh trấn quốc thiên sư, nhưng ta đã thông báo cho sư phụ ta rồi. Lão nhân già sắp đến rồi. Ngài, tội mất mạng khó thoát. Ăn nói bậy bạ ở đây, sỉ nhục vợ ta, cũng là muội muội của cậu. Cậu có thể nhịn, ta không thể nhịn được. Hàn đại thiếu thân phận gì chứ? Cậu tính là cái thá gì? Đúng vậy, Lăng Vân, tên giả mạo này. Chờ sư phụ ta đến, ta sẽ lăng trì ngươi. Ta sẽ cho ngươi biến mất khỏi cõi đời này. Thật là ngoan cố. Tần Bá Xuyên thật sự là mù mắt, mới thu nhận cậu làm đồ đệ. Được rồi, hôm nay ta sẽ thay hắn thanh lý môn hộ. Dừng tay. Sư phụ, cứu con. Ai có thể nói cho ta biết rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra? Tần trưởng lão, ngài cuối cùng cũng đã đến. Hàn đại thiếu sắp bị tên kia đánh toi đời rồi. Tên Lăng Vân này không chỉ cướp vị hôn thê của Hàn đại thiếu, còn mạo danh trấn quốc thiên sư, đánh Hàn đại thiếu và Đan Dương chân nhân, thật là không thể dung thứ. Kính xin Tần trưởng lão chủ trì công lý, tru sát Lăng Vân. Xin Tần trưởng lão chủ trì công đạo, tru sát Lăng Vân. Xin Tần trưởng lão chủ trì công đạo, tru sát Lăng Vân. Tiểu tử, còn không mau thả đồ đệ của bổn tôn ra, quỳ xuống xin tha. Tần Bá Xuyên, mấy năm không gặp, ông càng ngày càng ngông cuồng. Kẻ nên quỳ lạy là ông mới đúng. Lăng Vân, đừng nói bậy. Tần trưởng lão, Lăng Vân hắn chưa từng trải sự đời, ta thay mặt hắn xin lỗi ngài. Ta quen biết người của thiên sư phủ, trưởng ấn chân nhân Hồng Thiên Sư, lát nữa hắn cũng sẽ đến. Xin ngài để mặt Hồng Thiên Sư tha cho Lăng Vân lần này. Linh Tê, đừng xin lỗi hắn. Tần Bá Xuyên, ông hãy nhìn cho kỹ. Ta là ai? Bái kiến sư tôn. Đa tạ sư tôn. Đồ nhi phụng mệnh sư tôn và gia tộc đến Long Giang cầu hôn Triệu gia thiên kim, Triệu Linh Tê. Nào ngờ tên tiểu tử này lại dám cướp hôn giữa bản dân thiên hạ, còn hết lần này đến lần khác làm nhục con. Xin sư phụ làm chủ cho đồ nhi. Đúng vậy, Tần trưởng lão, ta có thể làm chứng cho Hàn đại thiếu. Ta cũng có thể làm chứng. Lăng Vân hắn không chỉ sỉ nhục Hàn đại thiếu, mà còn ý mình biết chút võ công, đánh bị thương Đan Dương chân nhân, mạo danh trấn quốc thiên sư, làm giả thiên sư phủ, lệnh bài nhập phủ. Từng chuyện này đủ để chứng minh Lăng Vân căn bản không coi thiên sư phủ ra gì. Xin Tần trưởng lão nghiêm trị Lăng Vân, duy trì tôn nghiêm của thiên sư phủ để răn đe kẻ khác. Không phải như vậy, Tần trưởng lão, ngài đừng để bọn họ lừa gạt. Tất cả những gì Lăng Vân làm đều là bị ép buộc. Xin Tần trưởng lão nể mặt Thiên Long Thương hội tha thứ cho Lăng Vân lần này. Nếu Tần trưởng lão vẫn không thể tha thứ cho Lăng Vân, ta với tư cách là hội trưởng Thiên Long Thương hội nguyện từ bỏ thân xác này để chịu tội thay hắn. Lăng Vân, xem ra hôm nay nhân vật chính của bữa tiệc là ngươi rồi. Nói đi, ta nên xử lý ngươi thế nào đây? Vậy ra ngươi, Tần Bá Xuyên, là không định công khai thừa nhận thân phận của ta. Ngươi có thân phận gì mà đáng để ta thừa nhận? Ta chỉ biết đứng trước mặt ta là một kẻ không tuân theo pháp luật, làm càn, sỉ nhục thiên sư phủ, một tên tội phạm ngông cuồng. Theo luật đại hạ, đáng lẽ phải xử tử.
Lăng Vân, chàng đang làm cái gì vậy? Của các gia tộc ở Long Giang, gia nô tư binh cộng lại có 400 vạn đấy. Sức mạnh của nhà họ Triệu ta trong trận chiến đêm qua gần như tổn thất hết. Tuy nhiên, nếu bọn chúng thật sự dám làm loạn, lão thân nhất định sẽ dùng sát thiên chi nhận của lão thiên sư cho chúng nó một phát. Cho dù là sát thiên chi nhận cũng chỉ có thể xử lý vài vạn người mà thôi, vẫn còn mấy chục vạn nữa. Hay là ta điều 100 vạn quân ở biên giới, linh tê chiến thần, thận trọng. Ngàn quân vạn mã trong tay cô là trọng khí của quốc gia, tuyệt đối không được tư dụng. Một khi có tiểu nhân tâu lên quốc chủ, cô sẽ tiêu đời. Vậy bây giờ phải làm sao? Để mặc cho đối phương bắt nạt sao? Lăng Vân, chàng đang làm cái gì vậy? Có đứng đắn chút nào không? Đến lúc này rồi mà chàng còn ăn. Chút tình huống nhỏ này không cần phải sợ. Linh tê, nàng không phải quen Hồng Thiên Sư sao? Gọi điện thoại cho hắn đến đây. Này nhà họ Triệu ta gặp đại nạn, chỉ có thể cầu Hồng Thiên Sư cứu giúp. Long Tứ Hải, ông với tư cách là tổng đốc Long Giang, chút tình huống nhỏ này có thể giải quyết được không? Trấn Quốc Thiên Sư đại nhân, tôi sẽ điều động đội hộ vệ tổng đốc. Yên tâm, tôi sẽ đến ngay. Lão Thiên Sư, có thể thu lưới rồi. Vậy thì động thủ thôi. Thằng nhãi Lăng Vân kia, quay lại ta nhất định phải dạy dỗ nó tự mình ôm mỹ nhân kiều thê hưởng lạc, để lão già này thay nó thu dọn tàn cuộc. Lão Thiên Sư, Trấn Quốc Thiên Sư, việc này gọi là yêu Giang Sơn, càng yêu mỹ nhân. Tạm biệt. Trần Tư lệnh, Dương Tư lệnh tới. Báo cáo gia chủ, Trần gia tư binh tập kết xong, Nguyên địa chờ lệnh. Dương gia tập kết xong, Nguyên địa chờ lệnh. Lăng Vân, thấy chưa? Cậu đang đối đầu với toàn bộ Long Giang, hơn nữa còn đối đầu với toàn bộ Thiên Sư phủ. Hôm nay, bên ngoài khách sạn nhỏ bé này không chỉ tập kết 400 vạn trọng binh, hơn nữa còn có 8.000 tông sư của Thiên Sư phủ ta. Cho dù lão Thiên Sư còn sống cũng không cứu được cậu. Đừng nói bậy, sư phụ ta vẫn còn sống. Ai nói với ông người đã mất? Bây giờ người vẫn sống rất tốt, chỉ là không biết ở đâu thôi. Nói cho ông biết, nếu sư phụ ta biết ông làm ra loại chuyện đại nghịch bất đạo này, người nhất định sẽ là người đầu tiên xông ra giải cho cốt của ông. Cậu đừng hù dọa ta. Lão Thiên Sư năm xưa trúng kịch độc, đừng tưởng ta không biết. Nếu cậu thông minh thì hãy quy hàng ta, biết đâu tâm trạng ta tốt, còn có thể tha cho cậu một mạng. Tần Bá Xuyên, chuyện sư phụ ta năm xưa trúng độc chỉ có ta biết, ông làm sao biết được? Chẳng lẽ độc này là do ông hạ sao? Nói nhảm ít thôi. 400 vạn trọng binh Long Giang, 8.000 tông sư Thiên Sư phủ nghe lệnh. Tên này không tuân theo luật pháp, tự ý làm bậy, hủy nhục Thiên Sư phủ. Theo luật đại hạ, đáng lẽ phải xử tử. Tất cả mọi người ra tay. Tần Bá Xuyên, miệt thị Trấn Quốc Thiên Sư, không phân biệt tôn ti trật tự, có ý đồ mưu phản, tội ác tày trời, ngươi có biết tội? Hồng Thiên Sư, ngày cuối cùng cũng đến rồi. Linh tê chiến thần đừng sợ, ta đến đây chính là để chủ trì công đạo. Hôm nay có ta ở đây, không ai có thể làm gì các người. Diễn cũng giống thật đấy. Chất liệu bộ đồ này không tệ, nhìn cũng ra dáng lắm, giống thật đấy. Không lẽ cũng là do Long Tứ Hải mời diễn viên đến sao? Lý Thiếu nói đúng. Long Tứ Hải, ông thật sự là chịu chi lắm. Không chỉ mời người đóng giả Trấn Quốc Thiên Sư, còn đóng giả Trường Ấn chân nhân nữa. Tiếp theo, không lẽ còn mời cả Lão Thiên Sư đến nữa sao? Lão Thiên Sư đúng là lát nữa sẽ đến, nhưng hai người các người có thể thấy không thì khó nói. Ông dám đánh ta? Ông biết ta là ai không? Ta đối với thân phận người sắp mất không hứng thú. Tần trưởng lão, người này không chỉ mạo danh Trưởng Ấn chân nhân, còn dám đánh chúng ta. Ngài nhất định phải thay ta và Triệu thiếu làm chủ. Tần trưởng lão, Hồng Thế Trạch, ông và ta đồng môn nhiều năm, ta muốn nhắc nhở ông một câu: đứng sai đội là sẽ toi đời đó.
Hắn vậy mà thật sự là Thiên Sư Phủ trưởng ấn chân nhân. Xong rồi, ta đã đắc tội với Hồng Thiên Sư. Phải làm sao bây giờ? Lý Thiếu, Triệu Thiếu đừng sợ. Tần trưởng lão còn hơn cả Hồng Thiên Sư, địa vị cao hơn nhiều. Chúng ta chỉ cần ôm chặt cái đùi của Tần trưởng lão là nhất định không sao. Tần Bá Xuyên, những năm này ông ở Thiên Sư Phủ tự ý mua chuộc lòng người, lập bè kết phái, ta đều có thể mặc kệ. Nhưng ông ngàn lần không nên, vạn lần không nên, vậy mà ăn gan hùm mật gấu, đem chủ ý đánh tới trên đầu Trấn Quốc Thiên Sư. Cái gì? Lăng Vân vậy mà thật sự là Trấn Quốc Thiên Sư. Xong rồi, đắc tội với Trấn Quốc Thiên Sư. Lần này thật sự xong rồi. Lăng Vân, thì ra chàng thật sự là Trấn Quốc Thiên Sư. Ta đã nói mà, nam nhân mà Hứa Thanh Không ta nhìn trúng, sao có thể kém được. Hứa Thanh Không, cô có ý gì? Lăng Vân là lão công của ta. Người đâu? Cho Trấn Quốc Thiên Sư thay y phục. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Bình thân, tạ Trấn Quốc Thiên Sư. Tần Bá Xuyên, ngươi có biết tội? Ta có tội gì? Tần Bá Xuyên, ngươi khinh biệt Trấn Quốc Thiên Sư, không phân biệt tôn ti, có ý đồ mưu phản, tội ác ngập trời, còn không nhận tội. Hồng Thế Trạch, ta hỏi ngươi, ngươi và ta ở Thiên Sư Phủ bao nhiêu năm rồi? Ngươi hỏi việc này làm gì? Trả lời ta. Ngươi 40, ta 30. Trước đó, ngươi và ta có phải đối với Thiên Sư Phủ cần cù chăm chỉ, chút nào không dám lơ là? Đúng vậy. Ngươi Tần Bá Xuyên có thể được lão Thiên Sư coi trọng, đảm nhiệm chức vụ đại trưởng lão, đương nhiên năng lực hơn người, là người xuất sắc nhất trong chúng ta. Đúng vậy, ngươi đều thừa nhận rồi. Ta Tần Bá Xuyên năng lực hơn người, lại cần cù chăm chỉ, cần mẫn nửa đời người. Vậy thì dựa vào cái gì? Hắn một thằng nhóc con cái gì cũng không hiểu, lại có thể đạp lên đầu chúng ta. Chẳng lẽ chỉ vì hắn là đồ đệ của lão Thiên Sư là có thể kế thừa chức vị Trấn Quốc Thiên Sư sao? Ta hỏi ngươi, bằng cái gì? Tần Bá Xuyên, ngươi vượt quá giới hạn rồi. Chức vị Trấn Quốc Thiên Sư dựa theo thiên mệnh truyền thừa theo thứ tự, không phải thứ mà các ngươi có thể dòng nó. Thật nực cười. Chức vị Trấn Quốc Thiên Sư này không phải người có năng lực là được, cũng không phải người có đức là được, mà phải dựa vào cái gì? Thiên mệnh gì đó để truyền thừa mà. Các người công nhận, ta Tần Bá Xuyên không công nhận. Lăng Vân, ngươi có dám so tài với ta không? Xem ai mạnh hơn, ai xứng đáng hơn ngồi vào vị trí đó. Tần Bá Xuyên, ngươi láo sự, lui xuống. Sư thúc tổ, không được. Thất huyền tuyệt sướng của Tần Bá Xuyên là tuyệt kỹ độc môn, toàn lực xuất chiêu, ngay cả lão Thiên Sư cũng phải tạm thời tránh né, uy lực vô cùng mạnh mẽ. Ngay cả ngươi cũng nghĩ ta sẽ thua, còn ta hôm nay nếu không dám ứng chiến, trên dưới Thiên Sư Phủ này sẽ nhìn ta thế nào? Quốc chủ sẽ nhìn ta thế nào? Thế nhân lại nhìn ta thế nào? Tần Bá Xuyên, ngươi đã dùng âm luật để khiêu chiến, ta liền dùng âm luật để ứng chiến, để cho ngươi, cũng để cho toàn thiên hạ tâm phục khẩu phục. Tốt, cử chỉ này mới có chút dáng vẻ của Trấn Quốc Thiên Sư mang đàn đến. Hàn đại thiếu, Lăng Vân và Tần trưởng lão này ai chiếm thượng phong vậy? Yên tâm, sư phụ ta còn có tuyệt chiêu chưa sử dụng. Lăng Vân chắc chắn không đỡ được. Trấn Quốc Thiên Sư hảo công lực, tiếp chiêu cuối cùng của ta, Phượng Minh Kỳ Sơn.
Sao ngươi có thể mạnh như vậy? Tại sao ta không thể mạnh như vậy? Ngươi có biết 5 năm trước sư phụ ta trúng kịch độc, võ công toàn bộ mất hết. Đúng lúc 8 nước xâm phạm, đại hạ ta nguy trong gang tấc, là ta xoay chuyển tình thế, đánh đuổi quân thù ngàn dặm. 5 năm trước, không phải lão thiên sư mang thương xuất trận rồi trúng độc trước khi mất mạng, bất đắc dĩ phải truyền vị cho ngươi sao? Sư phụ ta vừa trúng độc liền có ngoại địch xâm lược, làm sao chúng ta có thể không biết? Có nội gián chứ? Cho nên ta cố ý tung tin sư phụ ta đã mất mạng, du hí nhân gian, làm ra vẻ yêu Giang Sơn, càng yêu mỹ nhân, chính là vì kéo ngươi tên nội gián lớn nhất ra mặt. Nội gián hay không thì có liên quan gì chứ? Trên triều đình thành vương bại khấu, hôm nay ta sẽ xử lý tất cả các người, sẽ không ai biết chuyện nội gián nữa. Chẳng lẽ Triệu thiếu còn có chiêu nào để lật ngược tình thế sao? Đương nhiên, xin mời chư vị xem. Đại Hạ Thiên Cơ Đồ. Triệu Nhất Minh, sao huynh lại lấy Đại Hạ Thiên Cơ Đồ ra? Lại là Đại Hạ Thiên Cơ Đồ. Đây chính là bảo vật mà nhà họ Triệu đã bảo vệ trăm năm. Nghe nói bên trong phong ấn Tà Thần Đông Doanh, Thiên Ma Vương. Đúng vậy, năm đó lão thiên sư cùng Thiên Ma Vương đại chiến 10 ngày 10 đêm, dựa vào sát thiên chi nhận mới đánh bại Thiên Ma Vương, phong ấn hắn vào Đại Hạ Thiên Cơ Đồ, do gia tộc công thần Triệu gia bảo vệ. Có Đại Hạ Thiên Cơ Đồ, Lăng Vân chắc chắn phải toi đời. Sư phụ ta sẽ vào Thiên Sư Phủ, trở thành tân nhiệm Trấn Quốc Thiên Sư. Các ngươi đều là công thần phò tá. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Bái kiến Trấn Quốc Thiên Sư. Triệu Nhất Minh, con thật to gan, dám tự ý lấy Đại Hạ Thiên Cơ Đồ ra giúp kẻ ác. The film was translated and narrated by M Media. Bát Kỳ, ngươi còn định xem kịch đến bao giờ nữa? Được lắm, Tần Bá Xuyên, không ngờ ngươi lại câu kết với lũ tiểu nhân Anh Hoa. Bây giờ tội danh của ngươi lại thêm một tội nữa, phản bội đại hạ, câu kết ngoại địch. Lấy mạng ngươi, ta chính là Trấn Quốc Thiên Sư. Thiên hạ này còn ai có thể xét xử ta? Bát Kỳ động thủ, toàn bộ thượng nhẫn kết trận. Một 100 năm rồi, ta cuối cùng cũng được thấy ánh mặt trời lần nữa. Là ai đã triệu hồi ta? Thiên Ma Vương đại nhân, là ta đã triệu hồi ngài. Tốt lắm, coi như phần thưởng, ta sẽ ban cho người được cộng sinh với ta. Thả. Ngươi chính là đối thủ của ta sao? Ta ngửi thấy mùi của lão già đó trên người ngươi. Lão già mà ngươi nói chính là sư phụ ta. 100 năm trước, sư phụ ta có thể phong ấn ngươi, còn hôm nay ta sẽ khiến ngươi hồn phi phách tán. Ta đã tu luyện trong Đại Hạ Thiên Cơ Đồ 100 năm, ngay cả sư phụ ngươi ta cũng chẳng để vào mắt, huống chi ngươi một tên nhóc còn hôi sữa. Đại Hạ có câu nói cổ, gọi là thanh xuất Vu Lam nhi thắng Vu Lam. Thiên Ma Vương, ngươi không phải người thì không nên ở nhân gian. Hãy đi đến nơi mà ngươi nên đến đi. Sát thiên chi nhận. Ngươi vậy mà thật sự biết sát thiên chi nhận. Sư phụ,
thể nào. Sao ngươi lại mạnh như vậy? Ngươi cho rằng ta dựa vào quan hệ với sư phụ mới làm được Trấn Quốc Thiên Sư, nên đương nhiên sẽ không thừa nhận thực lực của ta. Con người chỉ tin những gì họ muốn tin mà thôi. Còn ngươi đã bị chính định kiến của mình che mờ mắt. Tần Bá Xuyên, ngươi thua rồi. Không, ta chưa thua. Ta tuyệt đối sẽ không thua. Lăng Vân, cẩn thận. Ai dám động vào đồ đệ của ta? Sao lại? Bái kiến lão thiên sư. Bái kiến lão thiên sư. Sư phụ, sao người lại đến đây? Nghe nói hôm nay con cưới vợ. Đây là vợ của đồ đệ ta sao? Không tệ. Đúng là nhân duyên hiếm gặp. Đa tạ thiên sư khen ngợi. Thằng nhóc này cuối cùng cũng sáng mắt ra một lần. Lần trước con cưới cô vợ kia, ta đã nói rồi, cô ta không phải người tốt. Con cứ không tin. Thôi sư phụ, đừng nói chuyện đó nữa. Sư phụ, người xem còn nhiều người thế này, phải xử lý thế nào đây? Yên tâm, sư phụ con đến đây chỉ là để dọn đống rắc rối cho con thôi. Quốc chủ chiếu đến. Phụng Thiên thừa vận. Đại hạ quốc chủ chiếu rằng, nay Trấn Quốc Thiên Sư Lăng Vân trong trị quốc tặc, ngoài diệt giặc cướp, hàng yêu phục ma, uy trấn hải nội, đặc phong nhất tự Bính Kiên Vương, cùng quốc chủ đồng tôn. Không thử. Tạ quốc chủ. Trấn Quốc Thiên Sư tiếp chỉ. Hàn U Minh, ngươi cùng Tần Bá Xuyên dẫn ngoại địch vào lãnh thổ, mưu toàn lật đổ Thiên Sư phủ. Ngươi có biết tội? Công công tha mạng. Tha mạng. Ta biết lỗi rồi. Xin công công xem xét đến Hàn gia chúng ta vì thượng kinh đã cống hiến bao nhiêu năm qua, hãy nghĩ đến công lao đó mà tha mạng cho ta. Hàn U Minh, người phạm tội mưu phản, theo luật đại hạ đáng bị xử tử. Công công, ta nói đúng chứ? Trấn Quốc Thiên Sư nói đúng. Vậy thì cả Hàn thị gia tộc phạm tội phản quốc. Người đâu? Lôi Hàn U Minh xuống, thẩm vấn cho kỹ, xem Hàn gia còn kẻ nào khác tham gia vào việc này không. Tất cả những kẻ liên quan, kẻ biết mà không khai báo, đều xử theo cùng một tội. Công công, oan uổng cho tôi quá. Công công. Sư phụ, nếu người đã đến để giải quyết hậu quả, còn những người khác, vậy giao cho người xử lý. Thằng nhóc này lại muốn trốn việc. Đây nào phải trốn việc. Đúng là Xuân Tiêu Nhất Khắc đáng giá ngàn vàng. Đệ tử ta mới cưới vợ, tất nhiên là phải cùng tân nương hưởng thụ thế giới riêng tư rồi. Còn đấy, đi thôi. Bà nội, con và Linh Tê đi trước. Cung tiễn Trấn Quốc Thiên Sư. Thằng nhóc này, đừng quên về Thiên Sư phủ đấy.